Xuyên không Trung Hoa kính chào quý vị. Thật mềm mại quá. Đại tiểu thư, đại tiểu thư. Kẻ cuồng đồ to gan, dám cả gan xông vào khuê phòng của bản tiểu thư, hủy hoại thanh danh ta. Ta không có, ta chẳng làm gì cả, chớ có hồ ngôn, để ta suy xét lại. Xuyên không đến đây đã mấy năm, ứng tuyển làm hộ vệ tại phủ Tuyên Vũ Hầu, kiếm chút bạc lẻ, đợi ngày võ cử bắt đầu. Đêm qua, bỗng dưng ngất liệm chẳng rõ nguyên do. Rồi sau đó, nhiệt chướng. Cửu nhi của ta ơi, Cửu nhi, tổ mẫu. Đứng dậy, xuống mau. Lão hầu gia, tiểu nhân thực sự bị oan. Tiểu nhân thật không hay biết vì sao lại vào được khuê phòng của tiểu thư. Câm miệng. Lão già kia, ông muốn đem chuyện này làm ầm ĩ lên cho thiên hạ đều hay sao? Ta. Xong rồi, luật đại sở quy định, kẻ thông gian, nam nữ đều bị đồ 1 năm rưỡi. Nếu có chồng thì đồ 2 năm, kẻ cưỡng bức tội lại càng nặng. Ta đây phải chịu án đến bao giờ đây? Mặc y phục vào rồi hãy nói. Ta nhớ ngươi tên Tiêu Thiên Lạc phải không? Năm xưa ta thương tình ngươi, đung ngươi vào phủ, vốn là muốn ban cho ngươi một con đường sống. Chẳng ngờ ngươi lại to gan làm càng, dâm tâm trỗi dậy. Lão hầu gia, oan uổng quá. Tiểu nhân từ khi nhập phủ hành sự, chưa từng dám bén mảng tới nội diện. Nhớ lại đêm qua, đang tuần tra tiền viện, tiểu nhân có ghé qua nhà xí một chút. Đến khi tỉnh lại, đã thấy mình ở trong khuê phòng của tiểu thư. Nhớ chừng đã xảy ra chuyện gì, tiểu nhân hoàn toàn không hay biết gì cả. Tiểu nhân cho rằng là bị người hạ dược. Chỉ là kẻ hạ dược này nhắm vào tiểu nhân, hay là Tuyên Vũ hầu phủ, thì chưa thể biết được. Tiểu nhân xin thề với trời, tuyệt đối không hề có ý đồ bất chính. Lần này, làm ô uế thanh danh của tiểu thư, tiểu nhân chỉ xin nhận phạt, không nhận tội. Chỉ chịu phạt, chẳng nhận tội. Vậy ngươi chẳng muốn công khai giải quyết, lại muốn riêng tư dàn xếp, phải chăng? Ngươi chỉ là một hộ vệ nhỏ nhoi, ngươi lấy gì mà đòi riêng tư dàn xếp? Hay là ngươi có nhà có cửa? Ngươi lấy gì mà bồi thường cho sự thanh bạch của cháu gái ta? Tổ phụ, ta vừa vào phủ, liền nghe nói đại tiểu thư từ thuở nhỏ đã thể nhược đa bệnh, động một chút là ngất xỉu, luôn được giữ trong phủ mà cưng chiều dưỡng dục. Nhìn xem, thân xác này tựa hồ gió thổi cũng đổ. Cửu nhi, là ông có lỗi với con, cũng là có lỗi với song thân đã khuất của con. Sau này xuống dưới suối vàng, ông còn mặt mũi nào mà nhìn mặt họ nữa đây? Ông nội, con và vị hổ vệ này có cùng suy đoán. Chuyện này, con nghi ngờ có kẻ đã hạ độc vào trà của hai người chúng con, cố tình muốn hủy hoại thanh danh của con. Thật là nghiệp chướng nặng nề. Vậy giờ đây, việc này nên xử trí thế nào? Hôn kỳ đã cận kề, lại xảy ra chuyện nhục nhã nhường này. Hầu phủ ta tuy dễ bề bịt miệng kẻ dưới, nhưng còn ngươi... Thôi thôi, đừng nói nữa. Hãy nghĩ xem, kẻ này nên xử trí ra sao. Việc này, chớ nên báo quan. Chuyện này không nên để lộ ra ngoài. Trước hãy giam hắn vào sài phòng. Đợi ta suy tính thêm, kính xin tổ phụ cùng tổ mẫu phân xử cho con. Ôi chao! Ít ra thì chẳng bị tống quan luận tội. Chuyện Trúc Cửu nhi thất trinh, một khi bị đồn đại ra ngoài, hầu phủ ắt là một nỗi ô nhục khôn cùng vậy. Hầu phủ này chẳng lẽ lại muốn giết người diệt khẩu ư? Dẫu sao ta cũng từng là một võ giả lừng danh. Sau một chuyến công vụ, bỗng chốc lạc bước đến đại sở vương triều này, thành kẻ mồ côi. Ta vốn nghĩ rằng kiếm chút tiền, thi đỗ võ trạng nguyên, sao lại khó khăn đến vậy? Ôi chao, thật xui xẻo. Chuyện đêm qua chẳng nhớ được chút nào. Thân đồng tử cứ thế mà mất. Sau này làm sao mà hồi tưởng? Làm rồi mà cứ như chưa làm vậy. Tiêu hộ vệ, tính ra ngươi cũng may mắn đó. Đại tiểu thư nhân từ, cái mạng nhỏ của ngươi đã được bảo toàn rồi. Không phải, quản gia, việc này là thế nào? Lão hầu gia có lệnh áp giải ngươi đến từ đường.
Tiêu Thiên Lạc này, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Tằng quản gia, ốn là tâm phúc bên cạnh lão hầu gia, mà cũng phải đích thân ra mặt. Tên tiểu tử này, tội hắn phạm lần này thật chẳng nhỏ. Lâm Thông, đêm qua, ai ngươi cùng tuần canh? Ngươi có hay chăng? Đã xảy ra chuyện gì? Ta nào có hay, chuyện gì đã xảy ra? Nếu biết, ta còn cùng các ngươi xem trò vui sao? Liệt tổ liệt tông ở trên cao. Hôm nay, ta đem tên tiểu tặc này đến trình diện, cầu xin liệt tổ liệt tông ban cho chỉ dẫn. Quẻ nhỏ này chẳng lẽ quyết định sinh tử của ta ư? Há lại sơ suất đến vậy? Quẻ này ta cũng chẳng biết xem. Lão già này chẳng lẽ nói càng. Liệt tổ liệt tông ơi, con chỉ là làm theo nghi thức thôi. Sao các vị lại làm thật? Từng người một đều bất kính với lão phu. Chỉ nên xem kịch thôi chứ. Tiểu tử kia, ngươi đã làm ô uế trong sạch của cháu gái ta. Đó là sự thật. Việc này nói lớn ra, ngươi sẽ bị định tội. Nói nhỏ lại, dù ngươi không phải tử khế, không thể đoạt mạng ngươi, nhưng với thân phận của ta, muốn lấy mạng ngươi, dễ như trở bàn tay. Hầu gia, lời này sai rồi. Dù có thể lấy mạng tiểu nhân, cũng tuyệt không thể gọi là dễ như trở bàn tay, thương gân động cốt, khó tránh khỏi. Ăn nói ngông cuồng. Tiểu tử, đã là ý chỉ của tiên tổ, ta sẽ không báo quan, cũng chẳng lấy mạng ngươi. Thế nhưng, ngươi phải ở rễ, trở thành tân lang của Tuyên Vũ hầu phủ ta. Ý ngươi là hắn cả đêm không trở về? Ô kìa, Lạc ca, huynh đã làm chuyện gì thế này? Lạc ca, cớ sao ngươi bị nhốt vào xà phòng, vô ý xông vào nội viện? Trong nội viện có một bảo bối quý giá. Nội viện đó há chẳng phải là nơi đại tiểu thư ngụ sao? Là cấm địa của hầu phủ. Ngươi lại chẳng hề hấn gì. Ngươi hẳn là đã làm đại tiểu thư kinh sợ. Đường đường là một binh vương kiếp trước, lại bị người ta cưỡng ép nhập chế. Trúc Cửu Nhi là kẻ bị hại, ta chẳng lẽ không phải ư? Thuốc đó đâu phải ta hạ. Nói cứ như ai chưa từng trải vậy. Tiêu hộ vệ, đi với ta. Ta thức trắng cả đêm, dù là lừa cũng phải nghỉ ngơi chứ. Nội viện có việc cần ngươi. Ngươi phải thay y phục, mau theo ta. Tiểu mỹ nhân yếu ớt này, nói về sắc đẹp thì quả là có. Đáng tiếc thay, thân thể lại quá yếu ớt. Đại tiểu thư, tìm ta có việc chi? Tổ phụ đã thưa cùng lão tổ tông, họ đã ưng thuận cho ngươi nhập chế. Ngươi có ý kiến gì không? Đại sở quốc, từ xưa đến nay, hôn sự đều do phụ mẫu trưởng bối định đoạt. Cớ sao đại tiểu thư lại bận tâm đến hôn sự của mình? E rằng việc này không hợp quy củ. Cô và ta tuy đã có phu thê chi thực, nhưng lại vô môi mà hợp. Nói khó nghe một chút, là cẩu nam nữ đã làm chuyện ô uế. Ép ta làm rể phụ, không thuận thì chỉ có chết. Một phen thị uy vừa qua, lại thêm một phen nữa. Thật cho rằng ta không có tính khí sao? Sao ngươi dám nói lời ấy? Cảm giác thật không tồi. Vô sĩ. Đại tiểu thư, người làm người cũng nên giảng chút đạo lý chứ. Chuyện đêm qua thật không thể trách ta được. Người tự vấn lương tâm mình xem. Ta xin hỏi, lần đầu của nàng quý giá, vậy lần đầu của ta chẳng lẽ là rác rưởi sao? Ta từng nói, ngươi cũng là người bị hại, bởi vậy mới khuyên can gia phụ chớ nên báo quan. Lời đã nói đến nước này, vậy chúng ta cứ mở lòng mà nói thẳng. Ngay từ đầu, các ngươi đã chẳng thể báo quan, mất đi trinh tiết. Đối với khuê nữ mà nói là chuyện lớn, huống hồ lại là tiểu thư khuê cát của phủ hầu gia. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, cô sẽ không còn mặt mũi nào. Dù hiện tại phủ hầu gia không còn hưng thịnh, nhưng danh tiếng của Tuyên Vũ hầu phủ bao đời nay không thể hủy hoại. Chó đi ngàn dặm vẫn ăn phân. Ta muốn làm sói, chẳng hề muốn làm kẻ. Cừu non chỉ biết cúi đầu gặm cỏ. Thân phận rể phụ có gì đáng quý? Ngươi chê thân phận rể phụ làm ô uế tôn nghiêm, uổng phí thân nam nhi. Đại tiểu thư có hay chăng? Thân phận rể phụ tại đại sở quốc có địa vị thấp hèn đến nhường nào? Kẻ rể phụ chẳng được phép nhập triều làm quan, mà ta có chí thi võ cử, hòng làm võ quan. Đấng trượng phu sinh giữa trời đất, há lại chịu khuất phục dưới người khác?
Vốn dĩ, ta muốn tại phủ Tuyên Vũ Hầu kiếm chút bạc. Đợi khi tích đủ, sẽ đi dự khoa cử. Vậy nên, chẳng có gì để bàn. Dưới sự uy hiếp của tổ phụ, hắn lại chẳng hề thỏa hiệp. Với tài năng này của ta, cớ sao không tự mình lập nên tiền đồ, mà lại phải hầu hạ gia đình các ngươi. Giả lại, thân thể tiểu thư đây là yếu ớt, nhìn qua đã thấy không được khỏe. Chẳng có tôn nghiêm, chẳng có hạnh phúc, lại càng không có tiền đồ. Ta cầu chi đây? Nếu như chúng ta cố ý bắt ngươi làm rể phụ, thì sẽ ra sao? Ngươi và ta, môn đăng hộ đối chẳng tương xứng. Theo lẽ thường, ta nào dám trèo cao vào cửa phủ hầu gia. Đã chẳng phải ý nguyện của ta, chứ gì cũng nên tỏ lòng thành. Xin nói điều kiện bình đẳng, ngang hàng. Ta đã là rể nhà hầu, cũng nên có quyền trưởng quản gia sự. Tiểu thư sau này là nương tử của ta. Dù là con rể ở rể, không đòi hỏi lấy chồng làm cương. Đối với ta, cũng không thể đòi hỏi lấy vợ làm cương. Chúng ta hãy đối đãi bình đẳng, vốn dĩ chẳng phân cao thấp. Nếu có con thì sao? Ít nhất phải sinh đôi. Một đứa theo họ ta, một đứa theo họ nàng. Nếu các vị lo lắng, ta mưu đồ gia sản hầu phủ. Chúng ta có thể lập một khế ước. 1 năm, 2 năm, hoặc 3 năm. Sau đó, Tiêu mỗ sẽ rời hầu phủ. Chúng ta trả lại cho nhau thân tự do. Điều kiện vô lý đến thế, chắc các ngươi không thể nào chấp thuận chứ. Thiên hạ này há lại có kẻ vô sĩ đến vậy? Được, có thể. Điều này cũng chấp thuận. Ngươi rốt cuộc đồ ta thứ gì? Hôm nay dù cho Thiên Dương lão tử có đến, ngươi cũng đừng hòng rời đi. Bằng không, thuốc của tiểu thư đây. Ta cần đính chính một điều. Lời ngươi vừa nói, làm rễ ở cước, há chẳng tổn hại nam nhi tôn nghiêm sao? Nhưng ngươi có hay chăng? Thế gian môn hộ này cũng phân tam lục cửu đẳng. Phủ Tuyên Vũ hầu ta dẫu chẳng sánh bằng hoàng thất, nhưng cũng là nhất đẳng hầu tước. Kẻ nào thấy ngươi, há chẳng phải cúi đầu 3 phần sao? Giả lại, khoản chi tiêu trong phủ đều do ta quản lý. Nếu làm phu quân của ta, tất nhiên phải thay ta gánh vác. Việc lớn nhỏ trong phủ đều phải qua mắt. Đo hai ta đóng tư ấn mới thành sự. Có thể, nếu như sau khi thành hôn, ta cùng tổ phụ tổ mẫu tự sẽ vì ngươi mà lập uy. Tuyên Vũ hầu phủ đời đời trung lương, tuyệt sẽ không lừa gạt, sỉ nhục ngươi. Trừ phi điều gì? Trừ phi ngươi ăn cây táo rào cây sung, gây bất lợi cho hầu phủ. Đại tiểu thư thân thể yếu nhược như vậy, sau này làm sao sinh con, huống hồ lại sinh đôi, sinh ba. Hạt giống dẫu có tốt, thì đất cũng phải màu mỡ vậy. Xem ra khế ước này ký hay không ký? Ngươi, vừa rồi chính ngươi nói muốn ký khế ước, giờ lại muốn đổi ý. Tốt cũng là ngươi, xấu cũng là ngươi. Thế gian này vốn bất công với nữ nhi. Nay ngươi đoạt đi trinh tiết của ta. Dù ngươi có lý do gì, thì kẻ chịu nhục vẫn là ta. Nữ nhân vừa khóc, lại khiến ta loạn nhịp rồi. Thật hồ đồ. Lại thêm bao nhiêu điều ước định. Đây là muốn hoàn toàn trói buộc ta vào hầu phủ đây mà. Thôi vậy, dù sao thì cũng có lợi cho ta. Tìm một nơi, cất giấu bản ước định này đi. Không phải hạng người hiền lành. Nhưng cũng không tệ lắm. Ta đã biết mà, gia đình này đều không phải hạng tầm thường. Hai vị, chẳng cần theo nữa. Ta chỉ ra ngoài dạo mát đôi chút. Hãy về bẩm với lão hầu gia, ăn Tiêu Thiên Lạc này luôn giữ lời hứa, chẳng hề trốn tránh, là người trọng chữ tín. Đêm hôm khuya khoắt mà dạo mát, ta tin ngươi mới là lạ. Qua giờ ngọ, ta nhất định sẽ về phủ.
Hai ta có phải quá nhát gan rồi không? Hắn hiện giờ vẫn chưa phải chủ tử của chúng ta, nhưng cũng sắp rồi. Ngươi chẳng nghe lão hầu gia nói, vị này sẽ là rể quý của chúng ta sao? Vậy thì sau giờ ngọ, chắc chắn hắn sẽ trở về chứ. Nếu hắn bỏ trốn, hai ta e rằng sẽ gặp họa lớn. Ngoài việc tin tưởng hắn, ông có thể làm gì khác? Người đã chẳng còn đây. Tham gia võ cử e rằng bất khả thi rồi. Ít nhất là hiện tại. Thôi thì cứ ở hầu phủ, làm rễ hiền vậy. Ngươi xem kìa. Đây chẳng phải là trước kia, chẳng phải là kẻ cao thủ đến phủ ta ứng tuyển mà thất bại sao? Quả thực là vậy. Võ nghệ cũng khá đấy chứ, nhưng chẳng phải vẫn là kẻ chưa bước nổi qua cửa phủ sao? Hai vị đây, ta có quen biết chăng? Tránh ra, che khuất ánh sáng của ta rồi. Đừng làm phiền bữa ăn của ta. Thật là kẻ không biết trời cao đất dày là gì. Ngươi có biết bọn ta là ai không? Bọn ta hiện là người của An Vương phủ. Khinh nhờn bọn ta chính là khinh nhờn An Vương phủ. Ngươi có biết chăng? Xin hỏi hai vị, trong phủ đảm đương chức phận gì? Thuộc về viện nào? Ngươi là cái thá gì chứ? Khẩu khí thật lớn thay. Dám nghi hoặc thân phận bọn ta sao? Trước mặt mọi người đây, hãy nói cho rõ An Vương phủ danh gia vọng tộc này từ bao giờ dựa vào hai tên hạ đẳng gia đình gánh vác. Hôm nay trước mặt bao người, ta muốn hỏi chủ tử An Vương phủ rốt cuộc là ai? Hay là nhị vị hạ đẳng gia đình các ngươi có thể đại diện cho An Dương phủ ư? Các ngươi chỉ là gia đình mà thôi. Còn ta, nay là hộ vệ Tuyên Vũ hầu phủ, địa vị cao hơn các ngươi một chút ít. An Vương điện hạ thuở thiếu thời từng dẫn binh chinh phạt Lương Châu, thu phục đất đai, với thân phận vương gia lập nên chiến công hiển hách, phong lan cư tư. Nay lại bị hai tên gia đình hèn mọn các ngươi mượn oai hùng dương cờ lớn, làm những việc sỉ nhục người khác. Hai kẻ các ngươi thật hổ thẹn với An Vương phủ. Kẻ nào dám phụ họa, tìm chết sao? An Vương điện hạ, các ngươi là hạng người nào? Bản vương ở trong phủ chưa từng thấy mặt các ngươi bao giờ. Dám mượn danh nghĩa bản vương ra ngoài làm nhục người khác, lại còn dám lăng nhục người của Tuyên Vũ hầu phủ. Muốn chết sao? Đem hai kẻ không biết điều này xử lý đi. Tuân lệnh. An Vương điện hạ, dương gia tha mạng. Tiểu nhân biết tội rồi. Dương gia tha mạng. Dương gia tha mạng. Tiểu huynh đệ làm rất tốt, không hề đem hai kẻ kia liên lụy đến bổn vương. Ngươi từng đến phủ bổn vương ứng tuyển gia đình sao? Bẩm dương gia, tiểu nhân trước ứng tuyển hộ vệ không thành, sau ứng tuyển gia đình mới đến phủ Tuyên Vũ hầu. Tiểu huynh đệ, bổn vương rất coi trọng ngươi, chi bằng ngươi từ phủ Tuyên Vũ hầu từ chức đến phủ ta, ta phong ngươi làm đội trưởng hộ vệ. Thế nào? Nếu ngài sớm hơn một chút, ta đã đến rồi. Hiện giờ ta muốn đi cũng không được. Đa tạ An Vương mời mọc. Tiểu nhân ở phủ Tuyên Vũ hầu cũng coi như sống tốt, xin không dời chỗ. Quản gia này chọn người thế nào vậy? Cả đội trưởng thị vệ nữa. Thân hình tráng kiện như ngươi lại không được chọn. Ngươi ở An Vương phủ đã đấu mấy vòng, ở Tuyên Vũ hầu phủ đã đấu 3 vòng, nhưng ở An Vương phủ một vòng cũng chưa đấu, chỉ mới liếc nhìn một lượt đã bị đuổi đi rồi. Sau đó mới đến Tuyên Vũ hầu phủ. Bọn người này đám cả gan lừa dối bổn vương, chẳng một ai thoát chết. Nhẹ tay thôi. Đã về rồi sao? Các ngươi đây là... Ngươi còn mặt mũi hỏi ư? Chuyện gì đã xảy ra? Quản gia đã bảo chúng ta dọn ra ngoài rồi. Hiển nhiên là muốn đuổi ngươi ra khỏi phủ. Ngươi đừng có nói càng. Quản gia còn chưa lên tiếng, ngươi đã lắm lời rồi. Thật vậy sao? Nghĩa? Quản gia, thật sự không phải sao? Hôn sự của ngươi và đại tiểu thư không hề đơn giản. Trước khi mọi việc chưa thành, tuyệt đối không được công khai ra ngoài. Vẫn cần chờ đợi. Vậy bọn họ đây là... Lão hầu gia cực kỳ tán thưởng võ nghệ của Tiêu hộ vệ. Bởi vậy, mời Tiêu hộ vệ cứ ở tại viện của ngài, tiện bề tùy lúc luận bàn. Tiêu hộ vệ, mời. Ngươi nghe rõ chưa? Chớ vội khoác lác quá sớm, e rằng sẽ tự rước họa vào thân. Ngươi đừng bận tâm bọn họ. Tiêu hộ vệ, hãy xem xét thêm, có vật gì cần sắm sửa, cứ việc dặn dò. Ý của lão hầu gia là hiện thời vẫn cứ luân phiên trực như thường lệ, tránh để người ngoài nghi hoặc. Đợi thời cơ chín mùi sẽ công bố thân phận của cô gia. Xem ra lão hầu gia đã chuẩn bị sẵn kịch bản rồi. Kịch bản? Ý là cứ theo đó mà làm. Hầu gia tiếp xúc với ta, lấy làm vừa ý nên mới chiêu làm cháu rể. Chỉ gì?
Gia cảnh bần hàn, song thân đều khuất, mà phủ hầu gia lại gia đại nghiệp đại, hậu duệ phải có người kế thừa, bởi vậy mới chiêu rễ quý. Hay lắm. Lát nữa ta sẽ tâu với lão gia. Như vậy. Được rồi, Tiêu hộ vệ, hãy theo ta. Thế nào, ngươi có vừa lòng không? Dừng tay, thằng nhóc ranh, buông kiếm của ta ra, không được động vào binh khí của ta. Ta đã dặn ngươi thế nào? Thằng nhóc này, bất quá cũng chỉ là kẻ hữu dũng vô mưu. Thấy binh khí quý của ta đây, hắn nào có thể không động tâm. Ngươi còn sắp đặt hắn ở nơi này. Dạ. Ta bảo cho ngươi hay, thằng ranh con, dạo này bớt gây chuyện cho ta. Nếu trước ngày đại hôn, mà để xảy ra chuyện ngoài ý muốn, xem ta trị ngươi thế nào. Trị ta sao? Đấu tay đôi. Ai trị ai còn chưa biết được đâu. Được rồi, lão già kia. Ông hung hăng gì chứ? Đây chính là cháu rể tương lai của chúng ta đó. Người ta đâu có hung hăng gì. Chẳng qua là giọng nói có phần lớn tiếng thôi mà. Ông xem kìa, thân hình cao lớn thế này. Ắt hẳn là người dễ sinh nở. Lão phu nhân, lễ sinh nở, từ xưa đến nay đều nói phụ nữ, đâu có nói nam nhân bao giờ. Đứa trẻ ấy, đâu phải từ khố đàn ông mà rơi ra. Tránh ra. Ngươi hiểu gì? Hạt giống này chẳng lành. Ươm mầm ra liệu có tốt chăng? Quả không hổ danh nhà võ tướng. Bách vô cấm kỵ. Lão thân muốn hỏi, vì sao ngươi lại bằng lòng nhập chế? Lão bà tử nhà ngươi khó khăn lắm mới khiến tiểu tử này ưng thuận, giờ còn hỏi thêm điều gì nữa? Lão phu nhân, tiểu nhân tuy xuất thân bần hàn, nhưng cũng biết lễ nghĩa liêm sĩ. Trinh tiết của nữ tử quý như vàng, hai chữ trách nhiệm, đối với tiểu nhân là lẽ đương nhiên. Chỉ là thân phận rễ hiền khiến người khó xử. Từng chứng kiến không ít chuyện ức hiếp rễ hiền, nhưng chỉ cần ban cho tiểu nhân đủ sự tôn trọng, tiểu nhân nguyện ý. Vì chúng ta đã ký tên điểm chỉ, vậy hãy cứ theo lệ mà làm. Tốt. Cửu Nhi, ngươi nghe rõ chăng? Sao còn chưa mau ra đây? Ngươi có thấy đóa hoa kia không? Đẹp đẽ chăng? Cao quý chăng? Người đẹp. Hoa cũng ngát hương. Miệng lưỡi trơn tru, lại mang vẻ chính khí lẫm liệt. Nếu chẳng phải ta biết rõ thân thế của ngươi, ắt hẳn đã lầm tưởng là bậc nhân vật phi phàm. Đó hoa này gọi là cạnh quần phương, là do các bậc quan lại quyền quý trong cung đặc biệt mang đến tặng cho Cửu Nhi đó. Tưởng chừng là đề cao Cửu Nhi, nhưng đó hoa này, với thân phận Cửu Nhi lúc này, e rằng khó mà gánh vác nổi. Đây là quý nhân trong cung, muốn tranh đoạt nàng dâu của ta. Chúc mừng ngươi đã đoán trúng. Ngươi tiểu tử này thật là thông minh đấy chứ. Ta nói cho ngươi hay, những bậc hảo hán để mắt đến tôn nữ của ta thật là nhiều vô kể. Ta vốn biết sự tình chẳng đơn giản như vậy. Đây nào phải là nhập chuế, đây rõ ràng là sa vào cạm bẫy, chi bằng bỏ trốn thì hơn. Này, tiểu tử thối, ngươi đang nghĩ gì vậy? Ngươi chẳng lẽ muốn bỏ trốn sao? Ta cảnh cáo ngươi. Ngươi cùng Cửu Nhi đã ký khế ước rồi. Hơn nữa, khế ước hộ vệ ngươi ký với hầu phủ ta vẫn chưa mãn hạn đâu. Nếu ngươi bỏ trốn, ngươi sẽ trở thành kẻ nô bộc bỏ trốn của hầu phủ ta đó. Nếu ngươi bị bắt, ắt sẽ bị định tội. Ngươi hãy tự mình liệu lấy. Ta nói lão già nhà ngươi có phải đã hồ đồ rồi không? Hắn đến nhà ta là để làm rể, chứ không phải làm kẻ thù. Nếu chúng ta không đồng lòng, ông hãy đợi mà cùng nhau diệt vong đi. Lão phu nhân nói chí phải, trọng trách của hầu phủ sau này vẫn phải do ta và đại tiểu thư cùng nhau gánh vác. Ta còn phải theo thời gian, dần dần thay đổi thân phận, thích nghi với những biến chuyển sau này. Được. Vậy chúng ta không làm phiền hai người nữa. Ngươi và Cửu Nhi hãy cứ thông thả làm quen với nhau. Lão già kia, đi thôi. Đại tiểu thư, chúng ta ngồi xuống đôi chút chứ. Sáng nay tổ mẫu vào cung, ta cáo bệnh nên không đi cùng. Trong cung vẫn luôn ám chỉ, song thân ta sống chết chưa rõ, nên sớm tìm một người đáng tin cậy. Ý này là sao? Ép cô gả cho hoàng tử. Hoàng tử tuổi tác tương đương có 5 vị. Hoàng hậu một mình chiếm 3 người. Bệ hạ vẫn chưa lập thái tử, chính là muốn các hoàng tử tranh giành. Hiện giờ thế lực của hoàng hậu là lớn nhất. Ta tuy song thân sống chết chưa rõ, nhưng tuyên vũ hầu phủ thực lực vẫn còn. Muốn ta chúc Cửu Nhi trở thành công cụ tranh quyền đoạt lợi. Đừng hòng. Không đúng rồi. Khí chất này cùng vẻ đẹp ốm yếu của Trúc Cửu Nhi chẳng hề tương xứng.
Bái kiến hoàng hậu nương nương. Đại ca, không cần đa lễ, mau ngồi xuống. Hoàng hậu nương nương, chẳng hay người Triệu lão thần đến là gì? Tuyên Vũ hầu phủ. Lão hầu gia vẫn chưa đưa ra lựa chọn. Không phải chưa làm, mà là không muốn làm. Bản cung đã 2 lần triệu kiến, đều bị khéo léo thoái thác. 3 vị hoàng tử của bản cung, một người cũng chẳng muốn chọn. Ý của nương nương là bản cung có thể nhượng bộ thêm một bước, nhưng Tuyên Vũ hầu buộc phải chọn lấy một người. Nếu chẳng ưng ý hoàng nhi của bản cung, chi bằng đại ca hãy đích thân đi cầu hôn xem sao. Cháu trai cũng đã đến tuổi cập kê, cũng nên thành thân rồi. Ta đã rõ. Lão già đó chưa chắc đã chịu gặp ngươi. Ngươi có thể tìm đến An Vương. Lạc ca, nếu mai sau huynh đài công thành danh toại, xin chớ quên tiểu đệ này. Cậu ấy nói sao nhỉ? Cậu phú quý, vật tương vong. Cậu phú quý, vật tương vong. Ta nào có đọc sách, vẫn là Lạc huynh có học thức. Cứ ngỡ ngươi đã bay lên cành cao, đến cả việc tuần tra này cũng chẳng còn để tâm. Từ phủ lão hầu gia tới đây, đường xa quá, tại hạ không đến muộn chứ. Suýt chút nữa thì quên. Đã đổi chỗ rồi, ngày nào còn ở trong hầu phủ thì phải tận tâm tận lực. Như vậy là tốt, chớ nên làm lỡ việc công. Hầu gia là chủ tử, ngài ấy nhất thời hứng khởi, còn ngươi chỉ là thị vệ. Tuy không phải hạng nô bộc thuần túy, cũng phải biết giữ chừng mực. Lục hộ vệ trưởng, lời ngài dạy rất phải. Như vậy là tốt. Làm người, điều cốt yếu nhất là phải biết thân phận của mình. Cút mó nhà ngươi đi. Hắn ỷ vào chức hộ vệ trưởng, thấy ai không vừa mắt liền dùng thân phận mà chèn ép, cứ như hầu phủ là nhà của hắn vậy. Thôi kệ hắn đi, tiếp tục tuần tra. Tiêu ca, có kẻ gian trèo tường vào viện. Đừng động thủ, đừng động thủ, là ta. Là ta, biểu thiếu gia. Đêm khuya thế này, ngươi làm gì ở đây? Hạ Diên Niên là cháu ruột của mẫu thân Trúc Cửu Nhi, lấy cớ thi cử mà ở lại hầu phủ. Thực chất ai nấy đều rõ, mục đích của nhà này muốn cưới Trúc Cửu Nhi, chiếm đoạt mọi thứ trong hầu phủ. Ta thấy nơi đây hoa dại mọc đầy, dẫu không người chăm sóc, nhưng cũng có nét riêng, định hái tặng người. Giờ hoa đã hết, ngươi có thể về nghỉ ngơi rồi. Biểu thiếu gia, sau này ngươi còn phải tham gia khoa cử đó. Nghỉ ngơi gì chứ, ta là khách trọ, chứ đâu phải ngồi tù. Biểu thiếu gia, lão hầu gia đã dặn dò, ngài nên lấy việc học làm trọng. Ngươi, liên quan gì đến ngươi chứ? Khi nào đến lượt ngươi lo chuyện bao đồng? Biểu muội, chào biểu ca. Biểu muội, dạo này nàng vẫn khỏe chứ? Nghe tin lão phu nhân đã nhập cung. Lão phu nhân thật không biết thức thời. Biểu ca, ta và nàng vốn là một đôi trời định, ta với biểu muội mới chính là lương duyên xứng hợp. Biểu thiếu gia nghe được những lời này từ đâu? Hành tung của lão phu nhân mà cũng là chuyện ngài có thể dò hỏi sao? Biểu thiếu gia, ngài hãy an tâm dù mà kinh sử thì hơn. Nghe nói dạo gần đây ngài thường lui tới Hồng Xuân Lâu. Nếu để lão hầu gia hay biết chuyện này, chẳng rõ người sẽ nghĩ sao. Ta chỉ mới tới đó một lần. Biểu muội, nàng phải tin ta. Hơn nữa, Hoa Khôi đó là người thanh cao, chỉ bán nghệ chứ không bán thân. Vậy biểu ca có biết, để được cùng Hoa Khôi chung bàn, hay là cùng trải qua đêm xuân, phải tốn bao nhiêu bạc trắng? Chuyện bạc tiền đó sao ta tường tận được? Mỗi lần tới, giá cả đều khác biệt, phải thông qua đấu giá, kẻ nào trả cao hơn thì được. Biểu ca tốt nhất nên suy ngẫm cho kỹ, nhớ lấy lý do ban đầu vào phủ, chớ nên nảy sinh những ý niệm vọng tưởng viển vông. Ta còn phải ôn lại bài vở. Ta đi trước đây. Cáo từ. Phải rồi. Ngày mai phủ có khách quý, tổ phụ dặn, ngươi hãy cùng người tiếp đón. An Vương điện hạ, đã lâu không gặp. Thấy lão hầu gia thân thể khang kiện, bản vương cũng an lòng. Lão hầu gia, vị này là trưởng huynh của hoàng hậu, đương kim công bộ thượng thư Trần đại nhân. Bái kiến lão hầu gia, nay lần đầu ghé thăm, có phần mạo muội, kính mong lão hầu gia lượng thứ. Trưởng huynh của hoàng hậu, chẳng phải là cậu của hoàng tử sao? Từ chỗ Trúc Cửu Nhi mà biết được. Hoàng hậu trong cung muốn để Trúc Cửu Nhi gả cho con trai hoặc cháu trai của bà ta. Chẳng hay đây là người đến làm mối chăng? Đâu dám, thì ra là Trần đại nhân. Thất kính, mời ngồi, mời. Hộ vệ của lão hầu gia khí độ bất phàm,
Quả không hổ danh là nhà tướng tài. Lão hầu gia có nhãn quan chọn người, thật cao siêu. Bản vương về tra xét mới hay. Vương phủ lại biến thành hang ổ của lũ sâu mọt. Những kẻ này đã bị bổn vương thảy đều xử trí. Vừa hay khuyết người. Tiểu tử, bổn vương đã nói muốn ngươi thì sẽ muốn ngươi. Người đâu? Lân Trà. Hầu gia, phủ đệ này quả thật rất mỹ. Viên lâm tràn đầy phong vị tao nhã. Gia nhân được quản lý ngăn nắp có thứ tự. Hầu lão phu nhân tận tâm chăm lo, quả thật khiến ta khâm phục vô cùng. Nội tử của ta, nếu có được tài năng như Trần lão phu nhân, thì đâu cần phải bận tâm lo lắng. Chỉ là phủ đệ này hơi trống vắng. Trời đất ơi! Đây là ám chỉ lão hầu gia nên thêm nam nhân cho hầu phủ. Con trai đáng thương của ta cùng con dâu lân mệnh đi biên ải, nhưng chưa đến nơi, đã mất liên lạc, đến nay vẫn sống chết chưa rõ. Người đời nói, sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Lão hủ nay đầu bạc, tiễn kẻ đầu xanh. Ngay cả thi hài của chúng, lão cũng chẳng được nhìn thấy. Lão hầu gia quả là bậc diễn kịch lão luyện, dùng chuyện nhi tử và con dâu mất tích để đánh lạc hướng. Lão hầu gia, xin hãy nén bi thương. Biết đâu sự việc còn có chuyển biến. Nay trong phủ, nhân đinh thưa thớt. Bản vương nhìn thấy cũng thấy xót xa. An vương nói chí phải. Huống hồ nghe đồn độc nữ của Tuyên Vũ hầu thân thể không được khỏe. Phu nhân nhà ta đặc biệt chuẩn bị dược liệu quý hiếm tẩm bổ. Một củ hà thủ ô ngàn năm, một đóa tuyết liên thiên sơn, để tiểu thư bồi bổ thân thể. Đây là chút tấm lòng thành của chúng ta. Trần thượng thư này là không định bỏ qua rồi. Hôm nay chính là đến ép hầu phủ gả người, hoặc hoàng tử, hoặc cháu trai, chọn một đi. Trần đại nhân ban tặng trọng lễ như vậy, chúng ta nào dám lãnh. Huống hồ, thầy thuốc đã dặn dò, cháu gái ta thể chất suy nhược, hư nhược khó lòng bồi bổ. Tại hạ đích xác đã nghe thầy thuốc nói qua. Chúc tiểu thư thân thể ra sao rồi? Chẳng dám giấu giếm hai vị. Hiện giờ thân thể con bé vẫn còn yếu ớt lắm, là do bẩm sinh đã mang bệnh từ trong bụng mẹ. Từ thuở nhỏ, con bé đã luôn ở cạnh hai lão già chúng ta cũng nào nỡ để con bé rời xa. Nay tuổi tác con bé đã dần lớn, chúng ta định chiêu một chàng rể ở rể. Ngõ hầu có thể sinh hạ lấy một mụn con, nối dõi tông đường cho hầu phủ ta. Cái gì? Tuyển rể ư? Phải, là tuyển rể. Xong, nhất định phải là kẻ thân thể tráng kiện. Bởi lẽ, ruộng đất này vốn đã chẳng còn màu mỡ, nếu hạt giống lại chẳng ra sao, thì chẳng phải là hỏng bét cả rồi sao? Thứ lỗi, tại hạ thực tình không nhịn được. Lão hầu gia quả là thâm hiểm khôn cùng. Ai mà chẳng hay con trai Trần thượng thư là công tử rỗng tích lừng danh. Lão già kia muốn dùng điều này để qua mặt ta ư? Đừng hòng, ta không tin ngươi thật sự muốn chiêu rể. Lão hầu gia đã muốn chiêu rể, chẳng hay đã ưng thuận ai rồi? Chẳng lẽ bây giờ lại muốn tiết lộ thân phận ta? Phủ đệ này muốn chiêu rể, người đến ắt hẳn không ít. Có lẽ không ít nam tử nguyện ý đến. Vẫn là lão hầu gia có nhãn quan tinh tường, đem cháu gái đặt ngay trước mắt mà yêu chiều. Đó là lẽ đương nhiên. Nó từ nhỏ đã yếu đuối, nó gả đi nơi nào ta cũng chẳng an lòng. Ta nhất định phải tận tâm trông nom nó, cho đến khi nó sinh con đẻ cái, đời sống được viên mãn mới thôi. Chẳng riêng gì ta, ngay cả tổ mẫu nó, thương nó cũng là thương tận tâm can. Quả là chẳng đành lòng. Gả nàng đi, sính lễ chẳng nhận, hôn sự chẳng bàn, lại còn muốn chiêu tế. Mưu đồ của Trần thượng thư e rằng sẽ hỏng bét mất thôi. Lão già kia quả là chẳng biết điều. Hoàng hậu nương nương đã phán lời rõ 10 mà lão ta vẫn chẳng nể mặt. Nhập tế ư? Trần gia ta vốn là hoàng thân quốc thích, Trần gia chẳng thể thất thể diện như vậy. Lão hầu gia thương yêu cháu gái cũng là điều dễ thấu. Tiểu nhi nhà ta từng từ xa trông thấy chúc tiểu thư một lần, lòng hằng ngưỡng mộ. Thật khéo thay, cháu gái ta vốn yếu ớt, ít khi ra ngoài, lại có thể gặp được Trần công tử. Xin hỏi, Trần công tử thể trạng ra sao? Có cường tráng chăng? Nếu như giống phụ thân người, thì e rằng chưa đạt được yêu cầu của bổn hầu. Trời đất quỷ thần ơi! Vị hầu gia này đã thẳng mặt Trần thượng thư mà mắng nhiếc cả nhà ông ta. Người đâu? Mau đem hoa quả tươi ngon trong phủ ra đây, để Trần đại nhân hạ hỏa.
Lão hầu gia, ta có một thỉnh cầu mạo muội, vị hộ vệ này ta thấy rất vừa mắt. Liệu bổn vương có thể đưa về phủ chăng? Vải bịa, chuyện này lại rơi trúng đầu ta rồi. Thật không dám giấu giếm. Tiểu tử này vừa vào phủ, đã nhất minh kinh nhân, khiến ta phải nhìn bằng con mắt khác. Mấy ngày nay, cũng là hắn bầu bạn cùng ta, trao đổi võ nghệ. Thật sự sảng khoái vô cùng, thật là chẳng nỡ chút nào. Chỉ nghe nói giành nữ nhân, lần đầu tiên có kẻ dám giành nam nhân với ta. Xem ra, ta càng ngày càng có một đôi tuệ nhãn. Lão hầu gia nhặt được bảo vật, ta hữu duyên vô phận vậy. Đa tạ vương gia đã đoái hoài. Hầu phủ này, quả thật có nhãn quan chọn người chẳng tồi. Gia đình thì chỉnh tề, tỳ nữ thì tươi tắn, ngay cả hộ vệ cũng đều oai phong lẫm liệt, thật khiến ta phải thèm thuồng. An vương điện hạ không nên nói vậy. Quá khen, quá khen. Vải bịa, ai người này đang lạnh nhạt với Trần Thượng Thư. Lão hầu gia, An vương, Trần mỗ còn có việc trọng yếu, xin phép cáo từ. Đi thông thả, có dịp lại ghé chơi. Lão hầu gia thứ tội. Vị trên kia há chẳng phải là hoàng hậu nương nương? Dù ta có danh hiệu An vương, cũng nào dám đắc tội. Người đó năm xưa theo ta chinh chiến xa trường, một thân cốt cách kiên cường, uy danh lừng lẫy, sao có thể làm ra chuyện này? Chẳng phải là không thể chối từ sao? Lão hầu gia, lời vừa rồi là thật ư? Thật sự muốn chiêu rễ ư? Không giấu gì ngươi. Chúng ta đã sớm định liệu rồi. Hơn nữa, chàng rể này đã chọn được người rồi. Đừng nói họ Trần kia đến, dù hoàng hậu đích thân lâm phàm, Phủ Tuyên Vũ hầu ta vẫn giữ nguyên lời này. Lão phu đây là người xông pha trận mạc mà thành một môn song hầu. Giờ đây, con trai, con dâu ta sinh tử chưa rõ, chúng đã vội vàng chia cắt hầu phủ, lại còn muốn cháu gái ta trở thành công cụ tranh đoạt vương quyền của chúng. Tuyệt nhiên không thể. Lão hầu gia xin bớt giận, nóng giận hại thân. Tóm lại, hiền tế, trong lòng ta đã có người ưng ý rồi. Chuyện này, sau này ngươi đừng bận tâm nữa. Ta đã rõ. Lão hầu gia, ta xin cáo từ trước. Xin thứ lỗi không tiễn xa. À phải rồi, chuẩn bị đi. Ngày mai cùng Cửu Nhi đi xem xét Trang Viên. Xem xét Trang Viên ư? Đúng vậy, chẳng phải các ngươi đã ký giao ước rồi sao? Cái gì mà bình đẳng, cùng nhau quản lý hầu phủ gì đó. Nếu đã như vậy, ngươi cũng nên tìm hiểu sản nghiệp dưới trướng hầu phủ ta. Vừa hay, cũng đã đến ngày cần tra xét. Những người được thuê trong Trang Viên đều là những người năm xưa theo ta, hoặc theo con trai ta, là góa phụ, cô nhi của binh sĩ. Họ từng theo hầu phủ, vào sinh ra tử. Giờ đây, ta cũng không thể bạc đãi gia quyến của họ. Ta đã rõ. Người gọi tất cả chúng ta về đây, có chuyện gì xảy ra ư? Mấy ngày nay, đã đến ngày lão phu nhân tuần tra. Ta còn tưởng chuyện gì. Phụ thân cứ yên tâm, mọi việc đã sớm chuẩn bị tươm tất. Đúng vậy, phụ thân, lão phu nhân mỗi lần đều kiểm tra những người gần đây, đều là người của chúng ta sắp xếp, bảo đảm sẽ giống hệt như trước, để lão phu nhân nghe được những điều người muốn nghe. Cũng phải. Tuy nhiên, những ngày này, các ngươi nên biết kiềm chế, đừng gây ra chuyện gì phiền phức. Có thể xảy ra chuyện gì chứ? Ở cái trang viên này, Trần gia chúng ta chính là bá chủ một phương. Kẻ nào dám trái ý? Người xem những nữ nhân bị ta trêu đùa kia, họ có dám hé răng nửa lời không? Phải đó, phụ thân, nhị đệ nói không sai, người chỉ lo hảo mà thôi. Xin cứ yên tâm, như mọi khi, sẽ chẳng có chuyện gì đâu. Trần Tam bái kiến đại tiểu thư. Ngươi chính là trang đầu Trần Tam, chính là tiểu nhân. Lão phu nhân có việc trọng thân, lần này do đại tiểu thư đến tra xét Trang Viên. Đại tiểu thư thân thể yếu ớt thế này, e rằng chỉ là đi qua loa mà thôi, chắc hẳn sẽ không có vấn đề gì. Thân thể ta không khỏe, cũng chẳng muốn dạo quanh, chỉ cần xem sổ sách là được. Vâng. Mời. Mời. Hãy xem xét trong tháng vừa qua. Tiểu thư, thịt cá, ao củ, hoa quả đều khớp cả. Thế nhưng gạo thóc so với tháng trước đã giảm đi rất nhiều, thiếu hụt một nửa. Đại tiểu thư, việc này thực sự có nguyên do. Tháng trước mưa dầm về, ngày nắng ráo hiếm hoi, ngập lụt không ít ruộng đồng, lại thêm nhiều gia súc, vì thế mà mắc bệnh.
Thì ra là do mưa lũ quá nhiều, xem ra vườn cây ăn trái cũng bị thiệt hại không nhỏ. Vừa rồi lúc đi ngang qua, thấy không ít người đang di dời. Thiên tai Âu cũng là lẽ thường. Tuy nhiên, ruộng đất của hầu phủ ta không phải cho điền chủ thuê, mà đều là tự canh tác. Những phu công dưới trướng đều là người được mời đến. Chính xác. Nguyên lai, đại tiểu thư có đúng hạn phát bổng lộc chăng? Đại tiểu thư cứ yên lòng, trên những sổ sách này đều có ghi chép cả. Ngươi hãy đến điền trang hỏi thăm một chút, xem đã phát bao nhiêu. Những khoản trợ cấp đã quy định có được phát đúng như thực tế chăng? Đặc biệt là thân nhân của binh sĩ đã hy sinh. Vâng. May mắn thay, những kẻ này đã được an bài từ trước. Thường ngày, lão phu nhân đến tra xét cũng chẳng phát hiện ra điều gì. Huống hồ đại tiểu thư ốm yếu này, càng không thể nào. Ngươi nhìn ta làm chi? Đại tiểu thư anh minh. Liễu Diệp cô nương, người khó lòng đi khắp nơi tra hỏi, cùng lắm chỉ có thể hỏi thăm vùng lân cận. Việc tra hỏi có trọng điểm và tra hỏi rộng rãi, kết quả vẫn khác biệt. Chi bằng, chúng ta hãy ngồi xe ngựa mà tuần tra khắp một lượt, ôi bất chợt kiểm tra. Điều này không ổn chút nào. Thân thể tiểu thư vốn quý giá, và nhất ở trang viên có điều gì bất trắc, ta không biết ăn nói sao với lão phu nhân. Có ta ở đây, tiểu thư sẽ bình an vô sự. Ngươi cho rằng xe ngựa của hầu phủ chỉ là vật trang trí, hay là nói trong trang viên là chốn đao sơn hỏa hải ư? Ta, trong xe ngựa êm ái lắm. Đại tiểu thư cứ an tâm, đến lúc xuống xe nhất định sẽ vô sự. Trần trang chủ, hãy cùng chúng ta đi một vòng từ Tây Trang đến Đông Trang nhé. Vâng. Liễu Diệp, ngươi hãy lên đó xem xét. Trần trang chủ, ngươi cứ ở lại đây. Ta cùng Trần trang chủ đúng là tương ngộ như cố nhân, chỉ muốn được gần gũi thêm chút nữa. Ta cũng vậy. Đại tiểu thư, ngươi nên vào trong xe mà đợi thì hơn. Tiêu hộ vệ, có phải ngươi hiểu lầm ta điều gì chăng? Thân thể ta tuy có chút suy nhược, nhưng cũng chẳng đến mức gió thổi là ngã. Đại tiểu thư này miệng lưỡi thật cứng cỏi. Vậy thì cứ đứng đó đi. Sao lại có điều gì đó không ổn thế này? Lạc ca từ khi nào mà lại thân thiết với đại tiểu thư đến vậy? Cứu mạng với, mau tới cứu ta với. Gian nhà tranh kia vốn dùng làm việc chi, cớ sao lại to tiếng khóc than? Nơi đó chẳng phải chốn quan trọng gì. Đi thôi, để ta qua xem thử. Buông ta ra. Mau buông ta ra. Cứu mạng với. Giữa thanh thiên bạch nhật, các ngươi dám cả gan. Lũ súc sinh từ đâu tới, ám động vào da đây. Có tin là hôm nay ta sẽ đoạt mạng chó của ngươi. Giữa thanh thiên bạch nhật lại ức hiếp nữ tử, đến cả kẻ làm thuê bên ngoài cũng chẳng dám hé răng. Xem ra ngươi là kẻ quen thói, ta đây ghét nhất. Kẻ ác bá ức hiếp lương dân. Chớ sợ, ta là chủ nhân nơi đây. Hãy nói với ta, hắn là công tử của trang chủ. Đại tiểu thư, đây quả thật là đứa con bất tài của lão. Kính xin đại tiểu thư, xin hãy tha mạng cho hắn. Hắn có thể sống sót chăng? Còn tùy thuộc vào lời hắn nói là trưởng tử hay thứ tử. Đây là thứ tử trong nhà. Đại tiểu thư, sau này ta nhất định sẽ dạy dỗ nó thật nghiêm khắc, bảo đảm sau này sẽ không tái phạm. Nhất định sẽ không tái phạm. Vừa rồi, cô nương kia đã kêu gào suốt một hồi lâu. Chúng ta đứng cách xa như vậy còn nghe thấy rõ mồn một. Những người ở gần đó lại làm như chẳng nghe thấy gì. Chẳng lẽ thói làm điều sằng bậy đã thành nếp rồi sao? Đại tiểu thư, xin hãy tha mạng. Ta lại có một kế này. Đồ nghịch tử, ta đã bảo ngươi biết bao nhiêu lần rồi, đừng tự coi mình là chủ tử. Ngươi chỉ là kẻ hạ nhân mà thôi. Giờ thì hay rồi đó. Chà, chẳng phải chính người đã dạy thế sao? Lão hầu gia phu phụ đều đã cao niên. Đại tiểu thư lại chẳng màng thế sự. Nơi đây trời cao hoàng đế xa, ai có thể quản được chúng ta? Ngươi câm miệng cho ta. Tổ phụ, tổ mẫu lòng dạ nhân hậu. Các ngươi thật sự nghĩ rằng những hành vi nhỏ mọn lén lút có thể qua mắt được họ sao? Các ngươi tư túi không ít, họ chỉ là nhắm một mắt, mở một mắt mà thôi. Các ngươi lại dám ỷ họ lương thiện. Hôm nay dù ngươi có đạp chết hắn, ta cũng phải xem gia đình các ngươi đã cậy quyền thế mà làm càng ra sao, và còn che giấu những điều khuất tất gì.
Suýt chút nữa, suýt thì quên mất, ta vốn là phận nữ nhi yếu đuối. Đại tiểu thư, tại hạ xin cam đoan, việc xảy ra hôm nay chỉ là sự tình cờ ngẫu nhiên, hắn chỉ là nhất thời hồ đồ mà thôi. Đại tiểu thư, lão nhị, ngươi đứng dậy đi, hãy tâu với đại tiểu thư rằng nếu để lão hầu gia và phu nhân biết được chuyện ta đã làm giả sổ sách, tuyệt đối không được. Các ngươi xem nơi này như địa bàn của mình, vậy thì chủ nhân của địa bàn này cũng nên thu hồi lại. Còn về người kia, ta sẽ không nghe các ngươi nói càng đâu, chốc nữa hãy nghe mọi người bàn luận. Hôm nay không cần làm việc. Đi, hãy triệu tập tất cả bọn họ đến đây. Hôm nay, đại tiểu thư sẽ làm chủ những việc bất công mà các ngươi thường ngày gặp phải, cứ việc trình bày. Hầu phủ 3 đời hiển hách, chẳng lẽ lại để những kẻ không biết điều kia làm hoen ố danh tiếng sao? Có oan ức cần được giải, các ngươi cứ việc cất lời. Con gái của ta, đại tiểu thư, xin người hãy làm chủ cho chúng ta, làm chủ cho con gái của ta. Chư vị hãy nhìn rõ kẻ này, ai từng chịu khổ vì hắn. Hãy mau đứng ra trình bày, và cả trần trang đầu của các ngươi, có từng tư dịnh hay không? Hãy cùng nói ra hết, quá giờ sẽ không còn cơ hội. Kính xin đại tiểu thư làm chủ, lão nhị nhà họ Trần này từng động tay động chân với con gái ta mới 12 tuổi thôi. Còn có ta nữa, nhà ta là một đứa con trai, cũng chỉ mới 13 tuổi. Chỉ vì nó có chút dung mạo thanh tú, tên súc sinh này, ẵn ngay cả con ta cũng không buông tha. Ngươi, tên tạp chủng, thật sự nam nữ bất kể, ngay cả trẻ nhỏ cũng không tha, đúng là súc vật. Còn có ta. Thôi được rồi. Các ngươi đã từng bẩm báo tình hình với Trần Trang chủ chưa? Tiểu nhân đã từng nói qua. Nhưng Trần Trang chủ đưa cho tiểu nhân 5 lượng bạc, nói là để bồi thường. Lại còn ám chỉ, nếu chẳng chịu nhẫn nhịn, ắt sẽ khiến chúng ta chẳng thể làm lụng tại trang viên này, trong vòng 10 mấy dặm quanh đây. Chẳng thể tìm ra nơi nào tốt hơn chốn này. Chúng ta chỉ là dân thường, có được nơi mưu sinh đã là khó, chỉ đành nuốt đắng mà thôi. Đại tiểu thư, lão phụ là thân quyến của chiến sĩ, vốn được lão hầu gia trọng đãi, an bài làm việc tại trang điền. Vừa rồi nghe cô nương đây kể, mới hay, chúng ta đáng lẽ phải có thêm 2 phần thu nhập. Đâu chỉ có thế, Trần Trang chủ kia, vì muốn che giấu, đã phát tiền công cho chúng ta trước, sau đó lại lén lút thu lại 2 phần. Nếu chúng ta không chịu nộp, hắn sẽ đuổi chúng ta đi. Đại tiểu thư, tiểu nhân đã mạo phạm. Những vết sẹo trên lưng tiểu nhân đây đều là do con trai cả của Trần Tam gây ra. Hắn Trần Minh kia tàn bạo, Trần Đốc vốn kẻ háo sắc, Trần Trang đầu lại tham lam tiền bạc, còn cả thê tử hắn cùng 2 ả nữ nhi đều như loài đĩa đói hút máu người. Đại tiểu thư, người phải minh xét cho chúng ta. Đại tiểu thư, cả nhà họ Trần tại đây tác oai tác quái, chúng ta nếu rời khỏi nơi này, ắt chẳng còn đường sinh nhai, đành phải cúi đầu tuân lệnh. Lão hầu gia vốn thương kẻ dưới mới ban phát những khoản đền bù này, đó vốn là tiền tuất cấp cho người tử trận. Ngươi ngay cả tiền tuất cũng dám tham ô. Tiểu nhân biết tội, tiểu nhân biết tội rồi. Đại tiểu thư, xin người rủ lòng từ bi, tha cho mạng nhỏ này. Đại tiểu thư, nay nhân chứng vật chứng đều đã rõ ràng, sổ sách này không thể tra cứu thêm được nữa, nên xử trí thế nào đây? Cả nhà bọn họ đều là do tổ phụ đưa tới đây. Nếu đã như vậy, thì hãy mời tổ phụ và tổ mẫu tới đây, phải khiến cho cả nhà bọn họ tâm phục khẩu phục mới được. Lâm Thông, đổi ngựa về hầu phủ, thỉnh lão hầu gia tới. Lạc ca yên tâm, đảm bảo nhanh nhất. Ta biết ngựa nào phi nhanh nhất, để ta dẫn ngươi đi. Được. Liệu hồn mà giữ mình. Ta đi bắt tên đại ca nhà họ Trần. Lão hầu gia mà tới thì xong đời cả lũ. Ông ấy căm ghét nhất kẻ ăn cây táo rào cây sung. Kẻ nào đây? Đại gia, có tin mừng. Hồ ngôn loạn ngữ, ban ngày ban mặt, có hỷ sự chi đây? Chẳng phải vậy. Há chẳng phải là lão phu nhân giá lâm thị sát trang viên, thấy chúng ta quản lý trang viên chu toàn, bèn ban thưởng cho chúng ta. Hẳn là việc này rồi. Ấy, đợi ta với. Ấy, ta đến đây. Đến rồi. Hỷ sự gì thế? Người đâu cả rồi? Ngươi, kẻ nào dám hãm hại lão tử? Kẻ hãm hại ngươi chính là ta. Hãy an phận, đừng gây thêm phiền phức. Ngươi là ai? Ngươi có biết ta là ai không? Chúng ta đi. Ngươi buông ta ra. Buông ta ra. Đây là thứ gì? Con cả Trần gia, kẻ thích dùng roi quất người. Khi ta đến, hắn đang nằm trong vòng tay nữ nhân, cứ ngỡ là một kẻ tài ba xuất chúng, không ngờ chỉ là một tên gà mờ, phỉ nhổ. Ngươi cũng chẳng hơn gì ai, một lũ nô tài, một lũ cẩu nô tài. Ta vốn tưởng ngươi chẳng có tài cán gì ghê gớm, nào ngờ lại có chút tự biết mình vậy sao? Cái từ cẩu nô tài dùng thật hay, thật diệu. Ngươi
Giả bộ làm oai lâu ngày. Ngươi thật sự coi mình là chủ tử rồi sao? Đồ vô liêm sỉ nhà ngươi. Ngươi nói lời chi vậy? Nhà bọn họ dẫu có lỗi, nhưng các ngươi cũng chẳng phải vô can. Chẳng lẽ các ngươi đã quên ai là người đứng ra làm chủ cho các ngươi? Nếu không nhờ đại tiểu thư hôm nay kiên quyết lục soát từ đầu Tây sang đầu Đông mà không phát hiện ra những kẻ tác oai tác quái này, thì các ngươi còn phải nhẫn nhịn đến bao giờ? Hầu phủ ta từ trước đến nay luôn lấy lòng nhân nghĩa đối đãi bách tính, chứ không phải kẻ yếu đuối để người khinh khi. Nếu có kẻ cho rằng nếu chúng ta dung túng hạ nhân, đó mới là sự hiểu lầm lớn nhất đối với hầu phủ ta. Nói hay lắm. Lão hầu gia, hầu gia hãy làm chủ cho chúng ta. Lão hầu gia, tổ phụ. Thiên Lạc, toàn bộ sự việc ta đều đã nghe qua, con làm rất tốt. Tổ phụ, Trần Đốc làm điều gian trá, đã bị con bắt quả tang. Những việc khác, những trang dân này đều có thể làm chứng. Còn về những điều khác, ta nghĩ tra xét một phen ắt sẽ rõ. Hầu gia, xin tha mạng. Tra xét đến cùng, nên xử trí thế nào thì cứ thế mà làm. Trần Tam, từ nay về sau, ngươi không còn là trang đầu nữa. Liễu Diệp, đem tất cả sổ sách trong trang đến đây, toàn bộ giao lại cho Cửu Nhi. Kể từ hôm nay, ngươi hãy phò tá nàng, sắp xếp ổn thỏa mọi việc trong trang viên, cho đến khi ta tìm được một trang chủ thích hợp hơn. Dạ, thưa hầu gia. Còn về hai tên súc sinh này, áp giải đến nha môn, xử theo luật pháp. Hầu gia, Trần Tạp, lão phu đối đãi với ngươi không tệ phải không? Năm xưa phụ thân ngươi theo ta ra chiến trường, ngươi vẫn luôn ở sau hỗ trợ ta mọi việc. Vì chăm sóc ta mà hao tâm tổn trí, cuối cùng lâm bệnh mà qua đời. Mang nặng ân tình ấy, lão phu muốn đối đãi tốt với gia quyến của người. Ngươi mới có cơ hội bước chân vào trang viên này. Giờ đây, ngươi lại đem ân đức của người ấy tiêu hao cạn kiệt. Những người khác ở đây cũng vì lý do tương tự mà vào trang viên. Lão phu giao cho ngươi quản lý trang viên, còn ngươi lại làm chuyện ức hiếp nam nữ, đối đãi họ như nô bộc mà ngược đãi. Ngươi thật sự nghĩ lão phu đã già rồi, không còn cầm đao nổi nữa, không thể diệt nhà họ Trần các ngươi sao? Hầu gia khai ân, là lão nô dạy con không nên người. Lão nô nguyện lấy cái chết tạ tội. Cầu xin lão hầu gia tha cho hai đứa con của ta. Muốn chết cho rồi để hết mọi chuyện, nghĩ hay lắm. Nếu thật sự chết rồi, biết đâu lão hầu gia lại thấy xót thương, tha cho con trai ngươi. Kẻ như ngươi, tham ô tiền tuất phí, làm sao xứng đáng? Trần Tam mà, Trần Tam, đừng tưởng lão phu không biết. Trong lòng ngươi đang tính toán điều gì? Nếu ngươi là một trượng phu, thật lòng muốn chết, lão phu có lẽ còn có thể kính ngươi một chút. Tổ phụ, đừng phí lời với bọn chúng, cứ giao bọn chúng cho nha môn là được. Đưa cả ba người đều áp giải đến nha môn. Nếu có ai bằng lòng làm chứng, có thể cùng chúng ta đi. Ta đi, ta bằng lòng làm chứng. Chúng ta đều đi làm chứng. Tốt, ta nguyện làm chứng. Cửu Nhi, chuyến đi này về hai lượt, thật là nhọc nhằn. Thân thể con yếu đuối, chớ nên theo cùng. Vừa hay, cũng là lúc con nên tiếp quản việc phủ. Trước hết, hãy tạm trú tại trang viên, sắp xếp mọi việc cho ổn thỏa. Con đã rõ, tổ phụ, dẫn giải bọn họ lên. Đi. Xin tha mạng. Hầu gia, xin hãy tha mạng. Đi thôi. Nơi đây có một khu nhà nghỉ suối nước nóng. Chúng ta đến đó nghỉ ngơi. Ở đây còn có suối nước nóng nữa. Đương nhiên rồi. Đây là tiên đế, đặc biệt ban cho lão hầu gia. Toàn thành chỉ có một nơi này. Bình thường có hai bà lão trông coi, phụ trách quản lý. Xem ra khi tiên đế còn tại thế, với Tuyên Võ hầu phủ có quan hệ cực kỳ tốt. Ta là người của Tam hoàng tử, các ngươi cũng dám cản ta sao? Cút ngay. Nơi này thuộc về hầu phủ, ngoại nhân cấm vào. Rốt cuộc là ai ở đây náo động? Trên người không mang bài ngọc của phủ, không rõ thân phận. Cô nương nói mình là người của Tam hoàng tử. Các ngươi là ai? Vì cô nương này, chẳng lẽ tai của ngươi không thính sao? Vừa rồi chẳng phải đã nói sao? Nơi này là trang viên suối nước nóng của Tuyên Vũ hầu phủ, ngoại nhân cấm vào. Các ngươi đến chốn này, không bái kiến chủ nhân, cũng tạm bỏ qua, lại còn gây khó dễ cho người hầu của chúng ta. Lão nô xin vấn an đại tiểu thư, nàng chính là người trong truyền thuyết đại tiểu thư phủ Tuyên Vũ hầu, cũng là Tam hoàng tử, vẫn luôn nhắc đến. Ngôi vị chính phi của Tam hoàng tử vẫn luôn bỏ trống, chính là để dành cho nàng. Xin mạng phép hỏi, cô nương là người phương nào của phủ Tam hoàng tử? Ta nhận ra ngươi, các ngươi là vệ sĩ của Hồng Xuân lâu. Lạc ca, chẳng lẽ bọn họ thật sự là vệ sĩ của Hồng Xuân lâu? Đã gặp, vậy chẳng lẽ nói
Ngươi chính là người mà biểu thiếu gia nói đến. Vị hoa khôi chỉ bán nghệ không bán thân. Biểu thiếu gia quả nhiên nói dối. Nàng vừa rồi còn nói mình là người của Tam hoàng tử. Chúng ta đã mạo phạm. Xin cáo lui. Đại tiểu thư, bên ngoài trang viên kia, hình như là tư trạch của Tam hoàng tử. Chẳng lẽ người cũng ở đây? Đi thôi. Tam hoàng tử hôm nay lại đến. Đại tiểu thư phủ Tuyên Vũ Hầu tính tình nóng nảy như vậy, có lẽ nên để Tam hoàng tử báo thù lại. Ôi, người yêu dấu của ta. Nàng làm sao vậy? Bổn cung dạo này bận rộn, mới không có thời gian đến thăm nàng. Nàng chịu ủy khuất rồi. Thiếp thân sơ suất, lạc bước vào địa phận hầu phủ, thấy suối nóng liền muốn vào tắm. Ai dè, bị hai bà mối không mắt nhìn, chặn lối đi. Sau đó, đại tiểu thư họ Chúc đấng theo thị nữ, hộ vệ tới. Có lẽ vì thân phận thiếp hèn mọn, trước lời tra vấn, thiếp không dám xưng tên. Thị nữ hộ vệ kia liền buông lời nhục mạ. Thiếp đành phải vội vàng bỏ chạy, ngẫm lại trên đường đi, càng nghĩ càng tủi thân. Nàng là đại tiểu thư phủ Tuyên Vũ Hầu, giờ đang ở thôn suối nóng của nhà họ Chúc. Hỏng rồi, không nên nhắc đến đại tiểu thư phủ hầu. Trước hết đưa Lục tiểu thư về Hồng Xuân Lâu đi. Vâng, Tiên nhi, chúng ta có dịp sẽ gặp lại. À phải rồi, chuyện hôm nay chớ nên ngoài miệng nói ra. Điện hạ, trưởng nữ nhà họ Chúc lại xuất hiện ngoài hầu phủ. Cơ hội này thật khó gặp. Ta biết rõ, chỉ là nhà họ Chúc kia không biết điều. Nhiều lần từ chối liên hôn với hoàng gia, việc gặp mặt e là khó khăn. Nếu không phải hầu phủ Tuyên Vũ nắm giữ vật đó, ta đã sớm diệt trừ bọn họ rồi. Vị đại tiểu thư nhà họ Chúc kia tự nhiên sẽ trở thành món đồ chơi của ta. Lão nô có một kế sách. Ồ, nói nghe xem. Anh hùng cứu mỹ nhân vậy đó. Trong núi này có một đám tiểu phỉ. Ai lắm thay. Lạc ca, Lâm Thông, sao mặt ngươi lại? Ngươi hay lắm Lâm Thông. Không ngờ ngươi lại thật là một kẻ hư hỏng. Chuyện này là sao? Là tiểu thư nào đã phản kháng? Ngươi chớ có oan ta. Ta là bị người bên cạnh đại tiểu thư đánh đó. Ngươi gan to rồi đấy. Ngay cả đại nha hoàng bên cạnh đại tiểu thư ngươi cũng dám trêu chọc. Lạc ca nào có. Trời tối mịt thế này, ta lỡ chân vấp ngã, không cẩn thận đụng phải khu vé của nàng. Nàng ta xoay người liền cho ta một bạt tai. Thật oan nghiệt làm sao. Trời đất ơi, ngươi là mãnh tướng nhà ai vậy? Ngươi đụng vào khu vé người ta mà vẫn chưa bị đánh chết. Nàng dám. Thôi được, chúng ta cùng uống rượu và đi tắm suối để tiêu sưng. Tiểu thư, ngài không biết đâu. Cái tên Lâm Thông đó là kẻ háo sắc. Hắn nhân lúc ta không để ý, hắn dám sờ khu vé của ta, còn nói dối rằng là do đêm tối không nhìn thấy. Vạn nhất hắn thật sự không thấy. Không thể nào. Tên kia tất nhiên là cố ý. Xem ta sau này trị hắn thế nào. Lạc ca, sau này tiểu nương tử nào gả cho ngươi thật có phúc phận. Tiêu hộ vệ, thật như Lâm Thông đã nói. Chẳng trách ngày đó đại tiểu thư chân đi hai hàng, trên người còn lưu lại không ít dấu vết. Ngoài vết hằn trên eo, lưng và gáy cũng đều có. Tiêu vệ binh này thật chẳng biết thương hoa tiếc ngọc. À phải rồi, Lạc ca, sau này huynh định cưới người vợ như thế nào? Có thể chịu đựng được sự trêu ghẹo của ta, dám khinh thường ta sao? Nếu ta không uống thuốc. Đúng thế nhỉ? Với khu vé của Lạc ca, cưới một người không chịu nổi, ngày ngày kìm nén sự tức giận, há chẳng khó chịu sao? Chờ đại ca thành thân rồi, huynh đệ ta ắt sẽ dâng lên hậu lễ, thường ngày đa tạ Lạc ca chiếu cố. Số bạc lẻ ấy của ngươi, cứ giữ lấy mà dùng, để lo việc cưới hỏi đi. Ta không cần đến. Ta thấy nàng Tây Thi bán đậu phụ ở phố Tây thật cũng chẳng tệ. Đại ca, nhà huynh ở phía đó, có thể làm mối cho ta được chăng? Nàng ta ư?
Tính tình quá đổi nóng nảy, một miếng đậu phụ cũng đủ đập chết người đấy. Cha mẹ ta vốn trọng phú khinh bần. Ta thấy nàng khá thuận mắt. Hơn hẳn nha đầu Liễu Diệp kia. Nha đầu đó nào giống nữ nhi, cứ như một con hổ cái. Tiểu thư, nô tỳ thật không nhịn nổi nữa. Nô tỳ phải tìm dao chém hắn. Hắn dám nói nô tỳ là hổ cái. Lâm hộ vệ nói năng thẳng thắn. Muội đừng để bụng. Chó không nhả được ngà voi. Cứ để hắn chờ đó. Ta sẽ cho hắn thấy thế nào là hổ cái thật sự. Thấy chưa? Chính là trang viên phía trước kia. Chỉ cần làm xong vụ này, cả đời ta sẽ không lo ăn mặc, còn có thể tùy ý hưởng lạc. Hãy nhớ kỹ một điều. Một người cũng không tha. Ai cũng không được động thủ. Chờ các nàng tắt đèn, chúng ta sẽ hành động. Vâng. Thật là thoải mái. Đại tiểu thư. Xong rồi, mối thù này coi như đã kết. Chẳng phải chỉ là chạm nhẹ thôi sao? Còn là vô tình nữa. Sao lại ghi hận sâu như vậy? Đại tiểu thư, chúng ta xin phép lui về nghỉ ngơi. Thân như tùng bách, lưng tựa bia đá. Người nam tử như vậy, chẳng giống vệ binh thường thấy, mà lại như một vị đại tướng. Sao một vệ binh nhỏ bé lại mang khí chất như thế? Chẳng lẽ ta thực đã nhặt được báu vật? Chốn này tối tăm mịt mù, thật khiến người kinh sợ. Lòng ta đây như lửa đốt. Đồ nhát gan. Nhà có mái che, giường đệm ấm. Tướng quân đã khóa cửa cẩn thận, còn sợ gì nữa? Lạc ca, huynh nói xem, ngậm miệng đi ngủ. Có người ngoài đến. Bảo vệ tiểu thư. Có kẻ gian đột nhập. Tiểu thư chớ manh động, đã có 2 hộ vệ ở đây. Vải bịa, thật không hổ là Lạc ca, từ đâu mà đến? Không chịu nói. Vậy thì giao cho nha môn xử lý, ta cũng lười nói nhiều với các ngươi, không thấy quan tài không đổ lệ. Lạc ca, chạy mất một người, kẻ cùng đường không nên đuổi cùng. Địa hình nơi này, ngươi còn chưa quen thuộc bằng họ. Trời tối đường dốc, ngã chết ngươi. Vẫn không chịu nói sao? Chúng ta chỉ là đi ngang qua, chỉ là đi ngang qua. Ngươi coi ta là hài nhi 3 tuổi sao? Trang viên này ẩn mình giữa sơn cốc, vô cùng tĩnh mịch, chung quanh chẳng có khói bếp. Ngươi lừa quỷ à? Không sớm không muộn, cứ đợi chúng ta vừa đặt chân đến, các ngươi liền xuất hiện. Ta nói thật, có người đã đưa bạc cho chúng ta, nói rằng nơi đây có lợi lộc, chúng ta mới đến. Là người nào? Không quen biết. Y đã cho chúng ta 100 lượng bạc, nói rằng có một vị tiểu thư khuê cát, chỉ cần bắt giữ nàng, chúng ta sẽ được nhiều lợi lộc hơn. Nam hay nữ? Nam nhân. Một lũ vô tri, bị người ta lợi dụng làm quân cờ mà không hay biết. Lâm Thông, trói bọn chúng lại, đưa đến nha môn. Liễu Diệp, ngươi cùng Lâm Thông đi. Đại tiểu thư đã tường, ta chán ghét cái họ Lâm này, lại còn bắt ta cùng hắn. Thật là xem náo nhiệt không sợ chuyện lớn. Dừng, tiểu thư. Bọn đạo tặc hôm nay đến đây thật kỳ lạ. Đại tiểu thư, nghĩ là ai làm? Á Hoa Khôi kia cũng không có gan lớn đến vậy. Nàng ta mượn danh Tam hoàng tử, oai phong lẫm liệt, đâu có gan nào đám bày mưu cho đạo tặc tấn công. Quả nhiên cùng suy nghĩ với đại tiểu thư. Nửa đêm giặc cướp đột nhập, anh hùng ra tay cứu mỹ nhân,
Quản gia, đã canh mấy rồi? Tâu điện hạ, tính toán thời khắc, đã đến lúc hành sự. Thần đã dò la rõ. Lần này, chúc đại tiểu thư chỉ mang theo một tiểu nha hoàn, 2 hộ vệ. Đối với đám tặc đồ kia, giải quyết chúng chỉ là việc dễ như trở bàn tay. Tốt, tốt, thật là tốt. Chẳng ngờ được vinh hoa phú quý tột bậc này lại rơi vào tay bản hoàng tử. Chúc Cửu Nhi kia tuy thân mang bệnh tật, nhưng nhan sắc lại khuynh quốc khuynh thành. Bản hoàng tử đã thèm khát từ lâu. Chỉ cần ta bắt được Chúc Cửu Nhi, gạo nấu thành cơm, thì dù lão già Tuyên Vũ Hầu kia cũng chỉ đành ngậm đắng nuốt cay, buộc phải phò tá ta. Đến lúc đó, xem kẻ nào dám tranh đoạt với ta. Chúc mừng điện hạ. Thế này, thật là toại nguyện lắm thay. Vừa chiếm được mỹ nhân, lại vừa thu phục được Tuyên Vũ Hầu phủ. Quả thực là một mũi tên trúng 2 đích. Phải rồi, Chúc Cửu Nhi thân thể vốn yếu nhược, ngươi hãy sai người chuẩn bị thêm chút thuốc bổ. Nếu đến lúc đó bị bản điện hạ chơi đùa đến chết, lão già Tuyên Vũ Hầu kia chắc chắn sẽ liều mạng với ta. Điện hạ cứ yên tâm, thuốc đã sớm chuẩn bị xong xuôi. Tốt, tốt, thật tốt. Điện hạ, giờ lành đã điểm. Đã đến lúc người xuất mã. Bản điện hạ đã sớm đợi đến nóng lòng rồi. Toàn quân chuẩn bị. Điện hạ, Ôn Tuyền Sơn Trang có biến, đám phỉ tặc kia đều đã bị người chế phục. Thuộc hạ tận mắt chứng kiến, một tên hộ vệ đang dẫn theo một nha hoàn, bọn cường đạo đã bị áp giải về phủ nha. Người nói gì? Đại tiểu thư nhà họ Chúc đã dẫn theo 2 hộ vệ, trong đó có một người đặc biệt dũng mãnh. Phần lớn bọn cường đạo đều bị hắn bắt giữ. Bọn sơn tặc này cũng thật vô dụng, chỉ có một tên chạy thoát, còn lại đều bị bắt cả. Vô dụng, đồ vô dụng. 2 tên thị vệ lại dám phá hỏng đại kế của bản hoàng tử. Đáng chết. Đại tiểu thư triệu gọi kẻ hèn này, chắc hẳn có việc hệ trọng, cần bàn bạc cùng tiểu nhân. Chuyện xảy ra vào đêm mấy hôm trước. Chúng ta đoán quả không sai. Tam hoàng tử rời cung, hẳn là đã ở chỗ Lục Thủy Tiên, biết rõ hành tung của ta, nên mới mua chuộc sơn phỉ gây chuyện. Nhưng mục đích của hắn không phải hại ta, mà là muốn lấy lòng ta. Và hầu phủ, ta đã suy nghĩ suốt một đêm. Sau này ngươi là phu quân của ta, có vài việc cũng nên để cho ngươi biết, kẻo đến lúc mất cả lễ nghi. Xem ra là chuẩn bị nói cho ta biết vài bí mật của hầu phủ. Cũng tốt, như vậy mới có thể tương trợ lẫn nhau. Đại tiểu thư xin nói, nay bệ hạ còn đang thịnh niên, nhưng vị trí Đông Cung vẫn chưa định. Ngươi cũng biết, đại sở này là thiên hạ của nhà họ Chu, nay tranh giành ngôi vị Đông Cung của các hoàng tử có đến 5 vị. Trần hoàng hậu độc sủng 3 vị hoàng tử, đại hoàng tử và ngũ hoàng tử. Tam hoàng tử của Lục Thủy Tiên lại do Lệ Quý phi sinh hạ, còn tứ hoàng tử là do Hiền phi sinh hạ. Ngũ hoàng tử mới 15 tuổi còn chưa mọc hết lông, thường dễ bị người ta xem nhẹ. Chó cắn không kêu, trông có vẻ yếu thế, ngược lại lại là lợi thế. Ngươi nói không sai, ngũ hoàng tử trí tuệ hơn người, thiện nghệ ẩn mình, khiến chư vị hoàng tử đều chẳng thể nhìn thấu. Nay kẻ tranh đoạt gay gắt nhất chính là đại hoàng tử, nhị hoàng tử và tam hoàng tử. Thế còn tứ hoàng tử thì sao? Mẫu gia của tứ hoàng tử vốn là dòng dõi võ tướng, tuy chẳng thể sánh bằng Tuyên Vũ Hầu phủ, nhưng cũng là một trong những đại tướng trấn thủ biên quan, được phong An Bắc Hầu. Đại tiểu thư, có phải người không mấy ưa thích An Bắc Hầu phủ? Song thân ta chính là tại An Bắc Hầu phủ, khi trấn thủ biên cương trợ chiến, mới bặt vô âm tính. Chắc chắn là do bọn họ giở trò, chưa rõ thực hư. Song, thật khó lòng không sinh nghi. An Bắc Hầu có lẽ mang lòng bất chính, hoặc giả bị kẻ khác ly gián. Nhưng từ trước đến nay, ông ta vẫn chưa thể rũ bỏ hiềm nghi. Hiền phi thấu hiểu tâm bệnh của ta, nên cũng không quá ép buộc việc xe duyên ta cùng tứ hoàng tử. Vẫn luôn hướng về hầu phủ tỏ thiện ý, muốn hàn gắn quan hệ. Nhưng cha mẹ ta ngày ngày không gặp, quan hệ này lại càng khó hàn gắn. Nếu là bị kẻ khác ly gián thì còn nói, nếu là cố ý, làm sao có thể thành phu thê? Vậy lần trước đến, hầu phủ là người tiến cử là An Vương. Quan hệ với hầu phủ thế nào? An Vương là bạn tri kỷ của Gia Gia. Ngày nay đã ẩn cư khỏi triều đình, không còn nhậm chức trong triều, chỉ còn giữ danh hiệu vương gia, an dưỡng tuổi già. Hoàng hậu lần trước đã mời ngài ấy nể mặt bệ hạ, nên không thể từ chối. Nhưng ngài ấy cũng biết tâm tư của tổ phụ ta, nên sẽ không nhúng tay vào chuyện này. Vậy nên An Dương có thể kết giao. Còn mấy vị hoàng tử kia, ngươi nhất định phải hết sức cẩn thận. Vậy, còn hai ta, chuyện bị hạ độc này, là sao vậy?
Nguy cơ tứ phía. Tuyên Vũ hầu phủ đâu phải tường đồng vách sắt, sao mà chẳng có chỗ hở. Ngươi xem, đốc hết sức phòng bị, vẫn để kẻ gian lọt vào. Bọn chúng muốn trước đoạt mạng ta, khiến ta không còn đường lựa chọn, chỉ còn cách mặc người thao túng. Nhưng tiểu nhân tự cho rằng tinh thần lực rất mạnh. Thế mà hôm ấy, không hiểu sao, lại bị chúng mê hoặc. Tỉnh lại rồi, đã gây họa lớn, thậm chí còn không biết mình làm sao vào được nội diện. Không được, không được, không được, chờ lần này về phủ, ta nhất định phải tra cho rõ. Khoan đã, ta là... Kẻ này đã thất bại, chắc chắn không dám tái phạm. Lúc này hầu phủ cần phải giữ kín. Lạc ca, cứu mạng với Lạc ca. Ngươi đúng là hổ cái. Ngươi mà còn lắm lời, ta sẽ xé nát miệng ngươi. Ngươi chớ chạy. Ngươi còn chạy nữa sao? Đứng lại, nếm thử đi. Ngươi từ đâu tới? Ta hái trong vườn. Ta đã nói là hiểu lầm mà. Ta vô ý mới chạm vào ngươi. Nếu ngươi không nói đó là, ta nào biết được. Huống chi, ta nói là ta bị trẹo chân, trời còn nhá nhem tối, ta nào thấy rõ. Vậy hôm nay thì sao? Hôm nay ngươi lại sờ khu vé của ta. Ngươi một lần đã không nhìn rõ, lần sau lại không nhìn rõ, ngươi còn định sờ chỗ nào nữa? Việc này trách ta sao? Ngươi nói thì nói, sao lại đột nhiên quay người? Ngươi lại đây. Nể mặt Tiêu hộ vệ, ta không tính toán với ngươi. Nếu có lần sau, ta sẽ để tiểu thư định đoạt chặt đứt tay ngươi. Sao lại như con cọp cái vậy? Hung hăng thế. Đã nói là hiểu lầm, chỉ là vô ý chạm phải. Hơn nữa, cái màn hình phẳng của ngươi, ta còn chẳng thèm để mắt, nửa bàn tay đã nắm gọn, có gì đáng để sờ mó. Ngươi, câu nói kia là sao nhỉ? Cái gì mà khó nuôi, chính là ngươi đó. Xin hãy cứu lấy nô gia. Con ả kia đã hại ta. Tam điện hạ, người nữ nhân ấy không thể giữ lại được nữa. Nàng ta chẳng biết giữ chừng mực, lại mượn danh ngài mà ra ngoài hống hách. Nếu không phải vậy, nhị hoàng tử làm sao có thể đem chuyện này tâu lên bệ hạ? Một đêm hoang lạc thì cũng đành, lại còn giấu người ngoài cung. Tuyệt đối chớ nên tiếp tục. Phần nhiều là do phủ Tuyên Vũ hầu thả tin cho nhị hoàng tử, thay cháu gái mình ra mặt. Yên tâm, ả kỹ nữ kia vốn dĩ chỉ là nhất thời hứng thú của bổn cung, làm sao có thể kéo dài lâu được. Nàng đã vô tri như vậy thì cũng đừng trách bổn cung. Điện hạ anh minh. Chỉ là sau này chuyện rượu chè sắc dục cũng nên tiết chế lại. Nhị hoàng tử nắm lấy sự việc này làm cớ, chắc chắn sẽ nghiêm trị điện hạ. Bất quá, con ả kia dám bỏ trốn, quả nhiên ngoài dự liệu của ta. Điện hạ cứ yên tâm, ta nhất định sẽ bắt nữ tử này về. Ngươi thấy ta cùng Tuyên Vũ hầu phủ kết thân, có mấy phần thắng lợi. Ta nghe nói mẫu hậu bên kia đã nôn nóng không thôi. Theo ta được biết, Trần Thượng Thư mấy ngày trước đã mời An Vương, Tuyên Vũ hầu phủ ý định cầu hôn, nhưng bị lão hầu gia một mực cự tuyệt, muốn chọn rể hiền cho đích tôn của mình, khiến Trần Thượng Thư tức giận bỏ đi. Chọn rể vào nhà tuyệt đối không thể. Đó chỉ là lời lão hầu gia nói để ứng phó với nhà họ Trần mà thôi. Điện hạ đã tìm được Lục Thủy Tiên rồi, nhưng mà người nữ nhân kia, ả đã trốn vào Ôn Tuyền Sơn Trang. Bọn hạ thần không dám mạo muội xông vào. Đồ vô dụng. Điện hạ bớt giận, việc này có lẽ lại là chuyện tốt. Ý ngươi là sao? Thưa điện hạ, ngài vốn đang phiền lòng vì không thể tiếp cận đích tiểu thư nhà họ Chúc. Đây, biết đâu lại là một cơ hội tốt. Ôn Tuyền Sơn Trang, đó là tư dinh của Tuyên Vũ hầu phủ. Trước nay điện hạ chưa được phép, tuyệt đối không được vào. Nhưng nay, điện hạ đi bắt nô tỳ trốn chạy là chính đáng, quang minh lỗi lạc. Trời ban cơ hội tốt. Phải vậy, bổn cung đi bắt nô tỳ trốn chạy, tự nhiên có thể vào. Đi chuẩn bị đi. Xin người cứu lấy nô gia. Tiểu thư là kỹ nữ kia.
Đại tiểu thư, bên ngoài có kẻ tìm tới, hắn nói đến để bắt nô tỳ bỏ trốn, đang toan tính xông vào. Cúi xin đại tiểu thư rủ lòng thương xót nô tỳ, cứu lấy mạng này. Tam hoàng tử muốn dồn nô tỳ vào chỗ chết, khẩn cầu đại tiểu thư cứu mạng. Đưa nàng ta vào trong. Tiêu hộ vệ, ngươi hãy ra xem sao. Đây là phủ đệ của Tuyên Vũ hầu. Chớ có càn rỡ, phủ chúng ta có nô tỳ bỏ trốn, rõ ràng là ta đã thấy. Vào trang viên của các ngươi, luật pháp đại sở đã quy định có quyền truy bắt nô lệ bỏ trốn. Vậy luật pháp đại sở có quy định các ngươi có quyền xông vào tư trạch của người khác chăng? Các ngươi quả là ngang ngược, cứ động một chút là diện dẫn luật pháp đại sở. Nói xem nào, có điều khoản này không? Không nói ra được sao? Vậy ta đổi cách hỏi. Xin hỏi, các ngươi là người phủ nào? Khế ước nô lệ của kẻ bỏ trốn ở đâu? Nơi này cách xa thành chính, xung quanh chỉ có vài thôn trang, chưa từng nghe nói có phủ đệ nào cao sang. Ta lại nghi ngờ thân phận của các ngươi. Thật sự là truy nã nô lệ bỏ trốn, hay là nhân cơ hội xâm nhập trang viên của Tuyên Vũ hầu phủ, làm chuyện bất chính? Nếu đã không rõ ràng, thì trước hết đưa đến nha môn, xác minh thân phận của các ngươi. Nếu đã xác minh, ta sẽ rộng cửa đón tiếp, cho các ngươi vào. Chúng ta chỉ là phụng mệnh Tam hoàng tử, làm gì có khế ước nô tỳ nào. Khế ước bán thân của Lục Thủy Tiên vẫn còn ở Hồng Xuân Lâu. Ngươi chắc chắn muốn ngăn cản chúng ta. Chúng ta là người phụng mệnh Tam hoàng tử, hóa ra là người của Tam hoàng tử. Vậy thì ta không ngăn cản nữa. Biết điều đấy. Các ngươi cứ thử bước vào xem. Ta dám đảm bảo, tấu chương đàn hạt của lão hầu gia sáng mai sẽ tới nơi, trước mặt thánh thượng đương triều. Đứng ngay ra làm chi? Ta nghe nói tiên đế muốn ngự giá đến Ôn Tuyền Sơn Trang, đều phải bẩm báo lão hầu gia một tiếng. Ta đây muốn hỏi lão hầu gia, Tam hoàng tử hiện tại, Tam hoàng tử có phải còn lợi hại hơn thánh thượng đương triều chăng? Ngươi cái gì chứ? Muốn đi thì đi đi. Không dám sao? Vậy thì cút. Ngươi cứ chờ đó. Chuyện này ta nhất định sẽ bẩm báo Tam hoàng tử. Chẳng lẽ thật là người tình của Tam hoàng tử sao? Chứ không phải Hoa Khôi sao? Ngươi đúng là chẳng biết gì. Hoa Khôi so với kỹ nữ bình thường, chẳng qua chỉ là cái tên nghe hay hơn chút thôi. Thanh lâu là nơi nào? Bước vào đó, làm sao còn sạch sẽ được? Thật cho rằng người khác đều là kẻ ngốc sao? Biểu thiếu gia quả nhiên là lừa người. Đại tiểu thư, xin người đừng giao nô tỳ cho người ta. Tam hoàng tử, người ta không phải người, hắn muốn đoạt mạng ta. Nếu ta đoán không lầm, khế bán thân của ngươi vẫn còn ở Hồng Xuân Lâu chứ? Không có lộ dẫn, dù ta có đưa ngươi đi, ngươi cũng chẳng thể đi đâu được. Nói cách khác, đại sở không có chỗ dung thân cho ngươi. Chẳng phải ngươi là người của Tam hoàng tử sao? Sao hắn lại muốn giết ngươi? Nô gia không tự lượng sức mình, muốn trở thành người của phủ Tam hoàng tử, lại còn loan báo khắp nơi, như thể có liên quan đến nhị hoàng tử vậy. Còn lại, nô tỳ không hay biết. Việc này liên quan đến hai vị hoàng tử, ta không thể giúp gì. Xin ngươi hãy lui đi. Đừng mà, tiểu thư, nếu nô tỳ rời đi, thật sự chỉ còn con đường chết. Muốn giữ mạng, ngươi chỉ còn một lối, oan có đầu, nợ có chủ. Hai vị hoàng tử, ngươi hãy chọn một. Nô tỳ đã hiểu. Đa tạ tiểu thư. Nô tỳ sẽ rời đi sau khi trời tối. Đại tiểu thư, Tam hoàng tử đã đến. Đại tiểu thư, Tam hoàng tử đã đến rồi, đến cũng thật mau lẹ. E rằng là nghe tin tức, liền thúc ngựa phi nhanh đến đây, sợ rằng đến trễ. Đại tiểu thư, nô tỳ phải làm sao đây? Liễu Diệp, ngươi hãy đưa nàng ta rời đi bằng mật đạo. Dâng, tiểu thư. Chúc tiểu thư tham kiến Tam điện hạ. Nữ nhân này diễn xuất thật tuyệt diệu. Ngày thường ở phủ trông có vẻ yếu ớt, nhưng cũng đâu đến nỗi thảm hại như vậy. Không cần đa lễ. Bản hoàng tử đi săn bên ngoài, tiện đường ngang qua trang viên của hầu phủ, nhìn từ xa, quả thực là cảnh sắc tuyệt mỹ, không sao tả xiết. Bởi vậy, xin nhờ chỗ nghỉ chân. Tam điện hạ giá lâm, thật là vinh hạnh. Chỉ là tiểu nữ thân thể không khỏe, không tiện đứng lâu, mong Tam điện hạ mau mau vào đi.
Tốt, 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 chớ để mỹ nhân. Chúc tiểu thư bị nhiễm hàn. Lạc ca, làm hộ vệ cho hoàng tử thật là khác biệt. Ngươi thấy chưa, đều đeo lệnh bài cả. Lát nữa ngươi cứ im lặng, tuyệt đối không được nói gì. Điện hạ. Lạc ca. Sao vậy? Không có gì, bị một kẻ vô giáo dục, bị súc sinh va phải. Thì ra là vậy. Súc sinh vô giáo dưỡng, chẳng cần bận tâm. Đi thôi. Tam điện hạ đang du ngoạn săn bắn gần đây. Hôm nay là ngày nghỉ sao? Chính vậy. Hai vị này hẳn là hộ vệ trong phủ, trông thật tinh nhuệ. Nhãn quan của lão hầu gia quả là chẳng tồi chút nào. Có ý thù địch với ta. Hẳn là coi ta như đại tiểu thư, vật sở hữu của y, nên sinh lòng địch với mọi nam nhân quanh nàng. Trong phủ đều là gia gia và A mẫu quản lý. Tiểu nữ nhàn rỗi, người là gia gia chọn. Chúc tiểu thư, nghe nói có một nữ nhân lấy danh nghĩa của ta cưỡng bức xông vào trang viên. Trong trang viên gần đây quả thực có sơn tặc, nhưng may thay có hai vị hộ vệ đắc lực, chẳng những không để bọn sơn tặc đắc tội, mà còn giao nộp cho nha môn, còn được ban thưởng 500 lượng bạc. Tiểu nữ lo sợ có kẻ sẽ báo thù, nên trong trang viên này mới không cho người ngoài tùy tiện ra vào. Ngài nói có phải không, Tam điện hạ? Một kẻ mượn danh hoa khôi để vào trang viên, một kẻ lấy việc sơn tặc để đáp trả, thật là cao minh. Lời lẽ đã ám chỉ đến mức này, vị Tam hoàng tử này chắc hẳn không còn mặt mũi nào nhắc lại chuyện này nữa. Đáng ghét. Bọn chúng không ngờ lại đoán ra là ta. Nếu cứ truy cứu nữa, ắt sẽ trở mặt thôi. Chúc tiểu thư à, gần đây thân thể vẫn an khang chứ? Đa tạ điện hạ quan tâm. Căn bệnh này của ta vốn là mang từ trong thai mẫu. Muốn trị tận gốc e rằng chẳng dễ dàng. Nay ngày ngày uống thuốc, đã thành thói quen rồi. Song thân cốt cũng không có gì đáng ngại, chỉ cần tĩnh tâm tịnh dưỡng là được. Trong phủ đệ của bổn cung có không ít dược liệu quý, chẳng mấy chốc sẽ mang đến cho Chúc tiểu thư. Việc này không cần đâu, phải do Lưu đại phu kê đơn mới được. Không được tùy tiện dùng, xin điện hạ đừng bận tâm. Chẳng phải nói nghỉ ngơi sao? Nghỉ xong thì có thể đi rồi. Cứ ngồi đây làm gì? Sắp đến giờ cơm rồi. Chẳng lẽ còn phải cung cấp cơm nước cho các ngươi sao? Mặt dày của Chu Trạch Chương này thật là đủ dày. Đại tiểu thư đã ám chỉ nàng muốn tĩnh dưỡng thanh nhàn, vậy mà vẫn nấn ná không đi. Tiểu thư, tiểu thư, mau đưa đại tiểu thư về phòng, chúng ta đi sắc thuốc cho tiểu thư. Không phải, chúng ta đang nói chuyện rất hợp nhau mà. Sao lại đột ngột ngất đi? Không phải, việc uống thuốc này là mỗi ngày. Tâu điện hạ, đúng là mỗi ngày một chén. Từ khi hạ thần phụng sự đại tiểu thư, chưa từng thấy người bỏ thuốc. Thì ra là vậy. Là ta đã làm phiền rồi. Vì Chúc tiểu thư không khỏe, vậy ta xin cáo lui trước. Các ngươi hãy hậu sự cho nàng. Không sao, ta giả vờ đó. Tam hoàng tử không có ý định rời đi. Nếu ta không dùng kế này, chẳng biết còn phải dây dưa đến bao giờ. Thật uất ức chết ta. Nô tỳ cứ ngỡ người uống nhầm thuốc kia, không bệnh cũng bị bệnh. Thật dọa chết nô tỳ rồi. Vẫn là Tiêu công tử thông minh. Bằng không, cứ đứng đó mà hao phí thời gian. Ánh mắt của hắn khiến ta nhìn vào đã thấy ghê tởm. Nếu không phải vậy, làm sao hắn lại được tiểu thư chọn làm rể hiền? Câm miệng. Tiểu thư, người đã đi rồi. Hắn đi rồi ư? Đi rồi, ta tận mắt trông thấy. Đã đi sạch cả rồi. Tiểu thư diễn xuất thật tài tình. Tam hoàng tử giỏi diễn, công phu của người cũng chẳng kém. Kết quả thế nào? Bẩm điện hạ,
Trong trang viên không hề thấy bóng dáng Lục cô nương. Chẳng phải đã báo là ả trốn vào trang viên này sao? Chúng thuộc hạ đã âm thầm lục soát khắp trang viên, tuyệt nhiên không thấy, hoặc là đã bị Chúc cô nương giấu đi, hoặc là ả đã rời đi từ trước. Lũ vô dụng, ta đã hạ lệnh rầm rộ thế kia, vậy mà các ngươi chẳng thu được kết quả gì. Điện hạ bớt giận, thuộc hạ sẽ cho người tiếp tục mật phục thêm vài ngày. Cũng được. Phải rồi, cái gọi là gì nhỉ? Thôi kệ, chính là tên hộ vệ kia. Các ngươi tìm cách giết chết hắn cho ta. Người phụ nữ ta để ý, bên cạnh tuyệt đối không được có đàn ông. Vâng. Việc trang viên vừa mới xử lý xong, lại thêm nhiều chuyện thế này. Tiểu thư, đây đều là sổ sách của các tiệm thuộc quyền quản lý của hầu phủ, chủ yếu là bên Thiên Hương Các. Còn có mấy nhà hàng quán xá. Sổ sách Thiên Hương Các không được mấy tốt đẹp, ngày càng ảm đạm. Xem ra tổ phụ là muốn đem cái khoai nóng này trao cho ta rồi. Còn có mấy nhà hàng quán xá kia, rõ ràng địa thế tốt, việc buôn bán lại chẳng khấm khá. Địa thế dù tốt, sản vật phải tinh xảo, bằng không dù nơi tốt cũng uổng công. Cũng như trước chùa nhà sư bán hương khói, đã từng nghe qua chăng? Chuyện người bán lược trước cửa chùa. Chuyện ở trang viên này, ta cũng đã rõ. Hay chúng ta đến Thiên Hương Các dạo một vòng, xem tình hình thế nào. Đại tiểu thư. Đại tiểu thư, Tiêu hộ vệ có việc gấp. Xin Tiêu hộ vệ cùng ta rời đi. À phải, có thể dẫn cả Lưu hộ vệ đi cùng. Rốt cuộc là chuyện gì? Trong cung có biến động. Sự việc cần gấp, lão hầu gia bên kia đã bắt đầu an bài cả rồi. Đại tiểu thư, người nhất định phải chuẩn bị cho chu toàn. Ta đã rõ. Đây chính là trạch viện Tiên Đế ngự tứ sao? Chính là nó. Đây là khi Tiên Đế còn tại thế đã ban thưởng cho lão hầu gia. Lạc ca, vận khí của huynh thật tốt quá đi. Hết ở trang viên, lại đến ở phủ đệ Tiên Đế ngự tứ. Bên trong đã chuẩn bị y phục cho ngươi rồi. Mau mau đi thay y phục. Được. Tốt. Thật là tốt lắm thay, Tằng quản gia. Sao Lạc ca lại có mà ta lại không? Chúng ta đều là hộ vệ của hầu phủ, lẽ nào không nên giống nhau sao? Ngươi không giống. Đi. Quả nhiên như ta đã nghĩ, thời khắc nhập môn đã đến. Cái Tuyên Vũ hầu phủ này chẳng phải là không có cháu nối dõi sao? Đây là đi đâu hạ sính vậy? Chẳng lẽ là hầu gia muốn nạp thiếp sao? Ngươi chớ nên nói bậy. Lão phu khi còn trẻ còn chưa từng nạp thiếp. Ta cùng phu nhân ân ái trọn đời. Lúc già rồi còn tự hủy thanh danh sao? Thật hồ đồ. Vậy cũng không đúng. Nếu là đại tiểu thư, sao lại còn khiêng ra ngoài? Chẳng lẽ là muốn chiêu tế sao? Cháu gái tội nghiệp của ta, bẩm sinh đã khiếm khuyết, thân thể lại yếu nhược, song thân nó lại bạc vô âm tính. Ta cứ ngẫm nghĩ, tương lai nó biết phải làm sao đây? Suy đi tính lại, chỉ còn cách chiêu hiền tế là thượng sách. Chiêu tế là kế sách hay. Dạo trước, nó có về trang viên tạm trú, chẳng may gặp phải sơn tặc, may thay được hộ vệ bên mình cứu mạng. Vị hộ vệ kia sinh ra đã đẹp trai khoai to, dù cha mẹ đã khuất, nhưng lại mang khí phách anh hùng, là một hảo hán. Làm con rể của hầu phủ ta là hợp lẽ nhất. Ta thấy hôm nay là ngày đến định thân. Đi. Lạc ca sắp làm chủ nhân hầu phủ rồi. Lại còn không phải con rể tầm thường, mà là con rể của Tuyên Vũ hầu phủ. Trời ơi là trời. Lạc ca, chuyện này thật sao? Thật hơn cả vàng ròng. Lão hầu gia, khí độ này thật xứng đôi với phủ Tuyên Vũ hầu. Thì ra là hộ vệ. Nhìn đã thấy giỏi giang, e rằng có thể sánh vai cùng lão hầu gia. Ta thấy cũng được.
Nhóc con nói gì thế? Đến đây, với lão phu, thử vài chiêu xem nào. Nhóc con nói gì thế? Nào, cùng lão phu so chiêu vài chiêu. Lão hầu gia, ấy là, hôm nay có hỷ sự, ai thấy cũng vui mừng. Chẳng hay lão hầu gia, có ban thưởng gì chăng? Phải đó, có ban thưởng gì không? Có. Mau ban phát đi. Hôm nay hạ lễ, 7 ngày sau là ngày Hoàng đạo Đại Cát. Mọi người có thể đến trước cửa phủ hầu tụ hội cho vui, thưởng thức tiệc tang. Là 7 ngày nữa sẽ thành thân. Vậy càng phải chúc mừng lão hầu gia. Đa tạ quý vị, đa tạ. Ngày cưới định gấp gáp vậy. Tằng quản gia, vừa rồi như lửa cháy mông. Quả nhiên có biến cố. Ngày cưới chỉ có thể sớm, không thể muộn. Chàng rể của ta đây, chỉ là mệnh bạc thôi. Nếu được đầu thai nơi tốt lành, đó ắt là nhân tài kiệt xuất. Đâu đến nỗi phải ở rể. Đây chính là vận may của hầu phủ, cũng là phúc phần của tôn nữ ta. Ta tin rằng mai sau, hai người họ nhất định sẽ sống cuộc sống an khang. Thảo nào chúc Cửu Nhi diễn xuất tinh tường, thì ra là được chân truyền. Ngươi đã hiển hách rồi, ta nên vui mừng mới phải. Nhưng sao ta không thể vui nổi? Trước đây thế nào, sau này chúng ta cũng sẽ thế ấy. Bên cạnh ngươi, lẽ ra nên có một người tri kỷ. Vì hai người hợp nhau, vậy thì hãy điều hắn đến bên ngươi, ban thêm chút bạc cho hắn. Tạ ơn lão hầu gia. Lão hầu gia, chuyện đêm qua ở Sơn Trang ta cũng có phần. Sao người lại không để mắt tới tiểu nhân vậy? Ta khinh. To con đen hôi, đâu phải đẹp trai khoai to. Thôi, mau vào đi. Chúng ta cũng đi thôi, đi thôi. Tổng cộng 24 hòm, gấp đôi 12. Đối với việc rước dâu, đây quả là một khoản hậu hĩnh, cũng là thái độ của người dành cho ta. Đa tạ lão hầu gia. Đã đến lúc phải đổi cách xưng hô rồi. Đa tạ tổ phụ. Vậy mới phải chứ. Ta vốn định rằng cho ngươi và Cửu Nhi ở lại Trang Viên, lại thêm chút thời gian. Hai ta lại cùng nhau tìm hiểu thêm. Ta sẽ lại việc này đưa vào chương trình nghị sự. Nhưng ai ngờ đâu, người tính không bằng trời tính. Có kẻ muốn ép Cửu Nhi nhập cung. Việc này ta không thể chờ đợi được nữa. Là hoàng hậu. Cái mụ đàn bà độc địa kia hoàn toàn không làm nên chuyện gì. Một kế chưa thành, lại bày thêm một kế. Nàng ta lại trực tiếp gây chuyện đến bệ hạ, khiến bệ hạ ban hôn cho Cửu Nhi và đại hoàng tử. Còn nói gì nữa, đại hoàng tử vừa là đích lại vừa là trưởng. Muốn cưới phi, phải cân nhắc trưởng. Nàng ta, một là muốn bịt miệng các hoàng tử phía sau, hai là muốn ám chỉ bệ hạ, dù có lập đông cung, cũng phải cân nhắc đích trưởng. Đây là có người trong cung gửi tin cho. Đó là điều tất nhiên. Bọn họ mấy người kia, dù là ai đi nữa, đều không có ý tốt. May thay hoàng thượng không đến nỗi hồ đồ, không lập tức ban hôn, mà nói sẽ suy xét thêm. Suy xét cái gì mà suy xét? Ta nhất định phải đi trước bọn họ, định đoạt mối hôn sự này. Lão già này thật là lợi hại. Đám cài tai mắt trong cung. Miệng lưỡi của dân chúng chính là con đường truyền bá tốt nhất. Cứ chờ xem, chẳng mấy chốc việc này sẽ lan ra khắp kinh thành. Ôi tự khắc sẽ truyền vào cung. Đến lúc đó chắc chắn sẽ tức chết con ả kia. Cháu rể quý hóa. Như vậy, cung tiễn đã rời khỏi dây, không thể quay đầu. Ngươi đã cùng phủ ta chung một con thuyền rồi. Chúng ta hãy đồng lòng, cùng nhau chấn hưng phủ ta, được không? Vâng. Ái chà, mắt nhìn của cháu gái ta thật tốt. Trong bao nhiêu người, một bước đã chọn trúng Tiêu Thiên Lạc. Hắn không chỉ giỏi võ, mà đầu óc cũng tinh anh. Cháu gái ta nói, ai người chỉ ký hợp đồng 3 năm. 3 năm sao đủ? Rể hiền như vậy, đi đâu mà tìm? Muốn chạy trốn? Không thể nào.
Tốt, tốt. Việc đã xong xuôi. Ta đi đây. Tổ phụ thông thả bước. Thế này cũng coi như là một bước lên mây. Hóa rồng hóa phượng rồi nhỉ? Ngươi đã nghĩ quá xa rồi. Ta chỉ là bia đỡ đạn của hầu phủ, để che chắn cho những kẻ trong cung kia. Nếu đại tiểu thư không chiêu rễ, đám người trong cung ấy vẫn luôn toan tính sắp đặt cho nàng. Đợi đến khi thành thân, mưu đồ của bọn họ cũng tan thành mây khói. Bởi vậy, ngươi cũng chẳng cần phải đem chuyện của ta đặt vị thế cao. Cảnh ngộ của hầu phủ này, việc này khó hơn ngươi tưởng. Chỉ là có một việc, ta vẫn luôn không rõ. Cả Lạc Ca cũng không thông. Con trai của lão hầu gia đã chết. Theo lẽ thường, hầu phủ hiện giờ tựa như hổ mất răng vậy. Những kẻ trong cung muốn cưới Chúc Cửu Nhi nhưng lại không dám dùng vũ lực. Điều này thật bất thường. Lạc Ca, thân thể của huynh và thân thể của đại tiểu thư chênh lệch quá lớn. Thân thể nàng ấy ngày ngày uống thuốc như vậy, e rằng khó lòng chịu đựng nổi. Thật sự không ổn chút nào. Tiểu thư, có chuyện gì vậy? Ta cảm thấy có kẻ đang nói xấu ta. Chắc chắn là người trong cung. Hoàng hậu nương nương đã tính toán mọi đường. Chiêu mềm không được, giờ lại dùng chiêu cứng. May mà tổ phụ phản ứng nhanh. Bằng không, một đạo thánh chỉ ban xuống, hậu quả khôn lường. Những kẻ này bề ngoài cao quý, nhưng hành sự lại đê tiện đến vậy. Đại hoàng tử kia bề ngoài phong nhã, thật là kẻ tiểu nhân. Nhớ lại yến tiệc lần trước, hắn lén lút giở trò sau lưng, khiến tiểu thư suýt chút nữa mắc mưu. Đại tiểu thư, Tiêu công tử, Tiêu hộ vệ là người chính tay tiểu thư chọn. Qua thời gian tiếp xúc, nô tỳ thấy rằng hắn là kẻ đáng tin cậy, e là chẳng phải người lương thiện. Ta đây là tự rước lấy gai nhọn vào mình. Ngày sau thế nào, cũng chỉ đành tùy cơ ứng biến. Hạ thấp xuống chút nữa, thấp xuống chút nữa. Chẳng ngờ đại tiểu thư hóa ra là kén rễ. Tiếc thay, đại tiểu thư lại chẳng màng đến ta. Đại ca, sao chẳng thấy Tiêu Thiên Lạc và Lâm Thông đâu? E rằng đã chẳng còn ở phủ rồi. Cũng phải, một gã thị vệ mới vào hầu phủ không lâu, lấy gì đấu lại ta? Đến cả đại hôn của tiểu thư cũng chẳng được tham dự. Chẳng biết là công tử nhà nào đây đã tiến vào hầu phủ. Khi gặp mặt, nhất định phải ra sức nịnh bợ. Đến lúc đó, sẽ trực tiếp đuổi hai người Tiêu Thiên Lạc ra khỏi hầu phủ. Thật tốt, thật tốt. Ngươi không vào cung, chỉ chiêu rễ. Vậy thì con rể này chẳng phải là ta sao? Ngoài ta ra, còn ai có tư cách? Ta với biểu muội thật sự là trời sinh một đôi. Thân lại càng thêm thân. Chỉ cần ta làm chủ hầu phủ, lũ hạ nhân đáng chết này, ta nhất định phải dạy dỗ cho ra trò. Xem sau này, ai còn dám khinh thường ta. Nhưng mà lão hầu gia này đã muốn chọn ta làm rể, sao lại giấu ta? Chắc chắn là muốn cho ta một bất ngờ. Bái kiến hoàng hậu nương nương. Huynh trưởng sắc mặt sao lại khó coi thế? Có chuyện gì đã xảy ra sao? Hoàng hậu nương nương còn chưa biết. Bổn cung gần đây vẫn luôn cầu xin bệ hạ ban hôn cho Cửu Nhi cùng hoàng tử. Chỉ là bận tâm đến việc đó mà không hề hỏi han đến chuyện bên ngoài cung. Chuyện gì? Phủ Tuyên Vũ hầu chiêu rễ. Huynh nói gì? Sao hắn dám làm vậy? Hắn không chỉ dám, mà còn đã làm. 24 hòm sính lễ, cùng đoàn người rước dâu hùng hậu, đã đi qua những con phố sầm uất nhất kinh thành. Giờ thì toàn dân kinh thành đều đã hay biết. Đại hôn sẽ cử hành sau 7 ngày. Lão già kia đám cả gan không nể mặt bổn cung. Hôn sự của Phủ Tuyên Vũ hầu chẳng phải do hắn định đoạt. Bổn cung đã không cho phép thì là không cho phép. Bổn cung nay sẽ đi bệ hạ ban chỉ. Hoàng hậu tựa hồ sắc mặt không tốt. Có chuyện gì sao? Chẳng trách sắc mặt khó coi đến vậy. Thân là hoàng hậu, đích thân ra tay tham dự tranh đoạt của hoàng tử, lại còn nhắm vào Phủ Tuyên Vũ hầu. Hầu Phủ Tuyên Vũ vậy mà, trong thời gian ngắn đã định hôn sự, lại còn là một hộ vệ nhỏ trong phủ. Đây rõ ràng là đang tát vào mặt hoàng hậu. Lão hầu gia này hồ đồ rồi.
Thật là hồ nháo. Con gái nhà hầu phủ làm sao có thể lấy một hộ vệ, lại còn là cô nhi. Bổn cung thấy không ổn. Lão hầu gia vốn chẳng có ý với hoàng gia, nay mới biết được quyết tâm của người. Hầu phủ Tuyên Vũ làm sao có thể đu một nữ nhân như ngươi muốn làm gì thì làm. Trẫm may mắn chưa nghe lời người đàn bà này. Nhưng có chuyện gì? Định Vũ hầu đã chết. Lão hầu gia vốn đã đau đớn khôn xiết, cháu gái duy nhất lại bị người nhòm ngó. Một nhà hai hầu, trung thành với đại sở. Ngài ấy chỉ muốn giữ chút Cửu Nhi ở bên. Có gì không được? Hoàng hậu, ngươi hơi quá rồi. Đừng tưởng trẫm không biết những việc đại hoàng tử của ngươi làm sau lưng. Ngừng lời đi. Đã rõ. Lễ thành hôn đã định vào 7 ngày tới, nhưng vị hộ vệ kia cùng Chúc cô nương đã cùng nhau đến Trang Viên từ mấy ngày trước. Xem ra đã sớm chọn lựa kỹ càng. Lão hầu gia làm việc lẽ nào không có quy củ? Chỉ có người đàn bà vô tri kia lại cho rằng có thể dựa vào quyền uy của hoàng gia mà áp chế hầu phủ. Nàng ta cũng chẳng suy nghĩ cho kỹ. Trước khi tiên đế băng hà, còn nhớ đến công lao của người. Trẫm cũng phải kiêng dè 3 phần. Nếu Tuyên Vũ hầu phủ dễ bề khống chế đến thế, thì trẫm đã sớm ra tay rồi. Phụ hoàng ơi, vì cớ gì người lại để lại thứ đó cho Tuyên Vũ hầu phủ? Chẳng tệ chút nào. Tiêu hộ vệ quả là người có vóc dáng chuẩn mực, khoác lên mình y phục nào cũng đều tôn dáng. Chất liệu lụa là này, càng làm sắc màu thêm phần tươi sáng rạng rỡ, lại thêm đai lưng này nữa, thật là tuyệt mỹ. Người đẹp nhờ lụa, quả không sai, ngựa quen đường cũ. À phải, trang phục cưới của tiểu thư trông thế nào? Trang phục cưới của nam tử triều ta là màu đỏ, trang phục cưới của nữ tử là đỏ xen vàng. Đến ngày rước dâu, cô gia sẽ biết, chắc chắn sẽ rất xứng đôi. Thôi được, cô gia, tiếp theo, lão nô xin dẫn ngài đi xem qua các nghi lễ đại hôn. Nhất định phải ghi nhớ kỹ. Hầu phủ đã đến đón rể rồi. Chúc mừng, chúc mừng. Quả là bậc tuấn kiệt, phong thái ngời ngời. Lạc ca, tại hạ đây. Mời cô gia khởi hành. Đại tiểu thư đã tới đón người rồi. Đại tiểu thư, ta tới đón nàng đây. Gia nhân tương ngộ, rước dâu hồi phủ. Dài ngẫu thiên thành, thật là một đôi tân nhân xứng lứa vừa đôi. Thiên Lạc, lão phu chỉ có duy nhất một đứa cháu gái này. Chỉ mong hai con cầm sắc hòa minh, trăm năm tình viên mãn, sau này cuộc sống mới được an ổn. Đa tạ tổ phụ. Đạo phu thê thật là cao minh. Chỉ khi thấu hiểu nhau mới có thể nương tựa lẫn nhau, đi được xa. Tổ mẫu nguyện hai con từ nay về sau tâm đầu ý hợp, hỗ trợ lẫn nhau. Lời chúc của hai người sao nghe giống chúc cho đôi ta hợp tác thành công, hàm chứa đầy mùi thương vụ. Đa tạ tổ mẫu. Tốt lắm. Thật tốt thay. Thuở ấy, bổn vương đã thấy tiểu tử này bất phàm, muốn chiêu mộ về dương phủ. Ai ngờ lão hầu gia còn cao tay hơn, trực tiếp biến hắn thành cháu rể. Giờ lành đã đến, hãy tiến hành lễ tam quỳ cửu khấu, nhất bái thiên địa. Nhị bái cao đường.
Phu thê giao bái. Lễ thành, đưa vào đóng cọc. Chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng lão hầu gia. Chúc mừng. Đồng hỷ, đồng hỷ, đa tạ chư vị đã tới dự. Lát nữa, xin hãy cạn thêm vài chén. Hầu gia, hầu gia, có người từ cung tới. Hầu gia, có người từ cung tới. Chuyện gì vậy? Có người từ cung tới. Đại hôn đã thành. Đến giờ này rồi. Chẳng lẽ họ còn muốn ngăn cản, là đến chúc mừng, hay là đến phá đám? Nếu là vậy, với tính cách của hoàng hậu, e là vế sau. Mau mời vào. Thánh chỉ tới. Thánh chỉ sao lại tới đây? Phụng Thiên thừa giận, hoàng đế chiếu viết, tuyên vũ hầu phủ hôm nay đón hỷ sự, đặt ban như ý ngọc một đôi, nhạn vàng một cặp, đông châu 24 hạt, để tỏ lòng trẫm vui mừng. Nguyện tân nhân viên mãn, sớm sinh quý tử. Khâm thử. Thật là ban thưởng của hoàng huynh. Chuyện khác tạm gác lại. 24 hạt đông châu. Ngay cả hoàng tử hiện tại cũng chưa có đãi ngộ này. Tạ ơn hoàng thượng ban ân. Thảo dân, dân nữ, tạ ơn bệ hạ ban ân. Bệ hạ còn nói, nếu có dịp, cũng muốn gặp vị rể quý của hầu phủ này. Tiểu dân đa tạ bệ hạ. Nếu có dịp, tiểu dân cũng muốn được diện kiến thánh nhang. Chúc mừng lão hầu gia được rể quý. Đa tạ, đa tạ. Hôm nay là ngày vui của tôn nữ lão phu. Xin dân chúc bánh hỷ cho công công. Vâng, ngài khách sáo rồi, công công xin mời. Không hổ là phủ tuyên vũ hầu, không muốn gả tôn nữ cho hoàng tử đã đành, quay sang lại đón rể vào nhà. Thật là, bệ hạ đã nói không chấp nhất. Bệ hạ vốn là người có khí độ, nhưng hoàng hậu thì khó nói. Nhà họ Trần hiện nay thế lực quá lớn, sợ là nuốt không trôi cục tức này. Phải, báo thù dù chậm, nhưng chắc chắn sẽ đến. Đúng vậy. Lại là Tiêu Thiên Lạc. Là Tiêu Thiên Lạc. Sao lại là hắn? Sao lại là hắn? Ta kém hắn chỗ nào? Xong rồi. Trước kia ta trăm bề trêu ghẹo, giờ đây hắn lại thành chủ tử. Vệ trưởng Lục, hãy vui lên đi. Có câu nói xưa rằng, nhân sinh vô thường. Hôm nay là ngày đại hôn của Lạc ca ta. Phải vui lên, phải cười lên. Cười lên đi. Sao ngươi không cười? Là trời sinh không thích cười sao? Vì vậy, nhìn ngươi thế này, ngươi còn muốn uy hiếp ta sao? Ta nói cho ngươi biết, từ nay về sau, ta không còn là người của ngươi nữa. Ta sẽ theo Lạc ca vào nội viện. Từ nay chỉ nghe lệnh y. Lạc ca nói quả không sai. Thời thế xoay vần. Thật hả hê? Ngươi say rồi. Không có. An Vương, người không say. Nếu đã như vậy, vậy chúng ta uống rượu giao bôi. Vậy tiếp theo, ta đi tắm trước. Chẳng phải lần đầu. Đây là gì vậy? Cẩm nang động phòng phu thê.
Thật là ta nông cạn quá. Ta cứ ngỡ người xưa chẳng mấy để tâm chuyện phòng the. Ai ngờ đâu lại tường tận đến vậy. Trời đất ơi, cái cẩm nang động phòng phu thê này sao lại không đứng đắn thế nhỉ? Căn phòng này, trên giường ngự, ta đều thấu hiểu. Trong vườn hoa này, trên thuyền kia, thậm chí cả trên xích đu, thật là phóng túng. Ôi chao, lại còn cao thủ, trên cành cây cũng được sao? Ngươi hãy trả nó về chỗ cũ. Lạ thay, ta là con rể của phủ này, sao quản gia này không mang cho ta một quyển để nghiên cứu chứ? Thật bất công thay. Chẳng phải đã hẹn ước sinh con đẻ cái sao? Nàng đứng xa như vậy, chúng ta hà tất phải cách xa mới mong có con. Nếu ta nói thì muốn sớm ngày có thai, chúng ta cứ làm hết những điều này một lượt vậy. Ta, đại tiểu thư, đã đến giờ an giấc rồi. Sợ sao? Ai sợ chứ? Ngươi mau buông ta ra. Sao lại thế này? Cán bộ nào chịu nổi cảnh này? Không đúng. Lần trước động tĩnh đâu có nhỏ như vậy. Sao hôm nay lại sấm to mưa nhỏ? Chẳng lẽ lần trước vì trời tối, lại thêm bị hạ dược, nên mới buông thả hơn? Ta xem thử. Xem cái gì vậy? Câm miệng. Sao ngươi lại vô lễ như vậy? Ta vô lễ ư? Ngươi cũng chẳng khá hơn là bao. Ngươi nhìn xem, ngươi đang làm gì vậy? Ta là thị nữ thân cận của tiểu thư, lẽ nào ta không nên ở đây sao? Ta thật lấy làm hổ thẹn mà lại vạch trần ngươi. Ngươi đã muốn nhìn đến vậy, sao không trực tiếp đẩy cửa ra mà đứng bên giường nhìn trộm? Ngươi... Khoan đã, hình như bên ngoài có người. Cái thứ không biết sống chết kia ám quấy rầy đại ca Lạc ta thành thân. Chàng rể này lại không phải ta. Tất cả đều là lừa gạt ta. Ngươi lừa ta. Không. Biểu muội. Không. Biểu muội. Lạc ca, hôm qua người đông, ta chưa kịp chúc mừng tân hôn của người. Sau này tiểu đệ còn trông cậy vào người. Đó là lẽ đương nhiên. Đúng rồi. Đêm qua, có chuyện gì xảy ra chăng? Lạc ca, ngươi không biết. Tối qua ta đã thấy biểu thiếu gia cùng Lục lão Lục. Ai người đó? Theo lời Lạc ca nói, như một kẻ ngốc vậy, đứng dưới mưa. Lúc ta vừa vào, Lục lão Lục kia cúi đầu chào ta. Ngươi hiện giờ là người nội viện, với hắn không cùng một đường, không cần phải so đo với hắn. Tiểu thư, xin đi chậm lại. Đại ca, ta xin lui ra ngoài chờ. Cô gia, tiểu thư thân thể yếu đuối, vẫn nên cẩn trọng. Đêm nay nhất định. Ngươi còn muốn đêm nay? Không thể nào. Ta đây phụng mệnh lệnh của ông bà, mong nàng sớm có con. Ngươi... Ta uống thứ nước này để làm chi? Thưa cô gia, đây chẳng phải thuốc bổ đâu ạ. Đây là thang thuốc ôn bổ, đều do Đỗ y thần đích thân kê đơn cả. Tốt lắm đấy ạ. Này, nếu nàng còn không chịu uống, thì ta đành dùng miệng mớm cho nàng vậy. Biết rồi, biết rồi. Ngươi hãy giữ lấy cái miệng của mình đi. Phải rồi, thưa cô gia, tiểu thư, lão phu nhân hôm nay nói, bảo các người đến gặp một chuyến, có chút vật muốn giao cho các người.
Nay hai người đã thành thân. Lại thêm, chuyện Trang Viên lần trước, ta xin lui về hậu tuyến. Mọi việc sau này sẽ giao cho hai người định đoạt. Trước đây, đã giúp ta quản lý việc nội trạch trong phủ. Nay chỉ là việc trang viên, các cửa hàng đều đã giao phó cho các con. Từ nay về sau, hai con cứ bàn bạc mà liệu. Tuy nhiên, chuyện Thiên Hương Các phải hết sức để tâm. Thiên Hương Các làm sao? Chưởng quỹ cũng tham ô sao? Cái này, đợi con đến đó rồi sẽ rõ. Những việc này cứ giao cho hai con. Điều quan trọng nhất là hai con cần phải nỗ lực hơn nữa. Những việc khác đều dễ bàn. Tăng tổ phụ và ta đây vẫn đang mong ngóng được bế Tăng Tôn. Tôn Tế xin nguyện dốc lòng dốc sức. Tôn Tế gần đây vẫn luôn có điều nghi hoặc. Cứ nói ra xem sao. Tổ phụ đã lui về ở ẩn nhiều năm, cũng chẳng hề ý muốn phục xuất lĩnh binh. Bệ hạ vì sao cũng phải kiêng dè. Theo lẽ thường, sau khi lui về ẩn dật, chỉ cần không làm điều trái ý, danh vọng trong dân gian sẽ càng thêm có lợi cho cuộc tranh đoạt quyền lực, sau đó có thể an hưởng tuổi già. Nhưng vì sao hoàng huynh, hoàng tử, thậm chí cả hoàng hậu đều không tiếc mọi giá muốn liên kết với Tuyên Vũ hầu phủ? Rốt cuộc là vì sao? Xem sắc mặt ba người kia kìa, quả nhiên còn có chuyện ta chưa tường, có thể khiến hoàng thượng phải kiêng dè đến mức này. Hầu phủ ắt hẳn còn có ác chủ bài khác. Dù có ước hẹn với đại tiểu thư 3 năm, nhưng trong 3 năm này, ta cũng muốn vì hầu phủ mà dốc sức. Chớ để đến lúc vì không tường tận sự tình mà đưa ra phán đoán sai lầm, làm liên lụy hầu phủ. Mong tổ phụ chỉ giáo. Thiên Lạc, cớ sao ngươi lại nghĩ như vậy? Thưa, kẻ hèn này vốn luyện được chút võ nghệ, từng mong mỏi được ứng thí võ cử, tiếc thay gia cảnh bần hàn, chẳng đặng đừng mới vào phủ này làm kẻ hộ vệ thường nhật. Kẻ hèn vẫn luôn quan sát thời cuộc, chăm chú để tâm. Những ngày gần đây, dựa vào những điều tận mắt chứng kiến, tự mình nghe thấy, cháu rể suy đoán tình cảnh của hầu phủ, và người ngoài nghĩ e rằng sẽ còn gian nan hơn. Ta sớm đã nhận ra Tiêu Thiên Lạc có tầm nhìn đáng kinh ngạc, nhưng không ngờ mới ngày đầu thành thân đã ép hỏi hầu phủ về con bài. Không muốn gả cho hoàng tử, thậm chí những gia tộc quyền thần liên quan đến hoàng thất không tham dự vào tranh chấp của nước địch. Quả nhiên là việc tốt. Bệ hạ cũng vui mừng thấy vậy. Nhưng gần đây hầu phủ đã đắc tội với hoàng hậu và Trần gia. Bệ hạ lại còn vào ngày đại hôn, ban thưởng tới, chắc hẳn cũng đã cân nhắc nhiều. Một trong những lo ngại có lẽ là nhạc phụ. Điều này vẫn chưa đủ. Cháu rể suy đoán bệ hạ còn lo ngại về hầu phủ. Còn có điều thứ hai. Ngươi có chắc muốn biết không? Điều này là do chính ngươi muốn nghe đó. Lão Phu cùng tiên đế có giao tình rất thâm hậu. Lúc tiên đế còn tại thế, không dám nói quá lời. Nhà họ Trúc của chúng ta khi ấy chính là đệ nhất quyền thần chi gia. Sau khi tiên đế băng hà, lão Phu liền từ quan, rời khỏi triều đình. Tiên đế trước khi lâm chung, để bảo toàn sự bình an cho hầu phủ, ngự ban thánh chỉ một đội quân gồm toàn tinh binh tập hợp thành đội kỵ binh, và chỉ dụ hậu thế hoàng tộc không được thu hồi. Vì cơ tư binh lại do tinh binh đảm nhiệm. Vị hoàng đế này chắc hẳn đầu óc có bệnh. Chẳng lẽ không sợ hầu phủ dùng đội binh riêng này để lấn át hoàng quyền sao? Bất kỳ vị hoàng đế nào có đầu óc cũng sẽ không làm vậy. Chẳng trách vị hoàng đế hiện tại lại e dè hầu phủ. Chắc hẳn cả ngày đầu óc đều nghĩ suy làm sao để không trái ý tiên đế mà vẫn thu hồi được tư binh. Ngồi xuống đi. Ta nói cho ngươi hay, đạo tư binh ấy chính là do tiên đế đích thân huấn luyện. Ai nấy đều võ nghệ cao cường, lại am tường bố cục hoàng cung. Sau khi tiên đế băng hà, đạo tư binh này liền nhận chúng ta hầu phủ làm chủ, trở thành ám vệ của hầu phủ ta. Lão Phu vì giữ yên bình, liền sai họ hành sự trong bóng tối, lại còn am tường địa hình hoàng cung. Tiên đế này chẳng lẽ sợ các bậc đế vương sau này không đủ uy quyền sao? Những năm đó, đại sở bình an vô sự, họ cũng tự lo việc riêng. Hậu duệ của họ, bất luận là nam đinh hay nữ đinh, đều nối tiếp vị trí, tiếp tục tận trung với hầu phủ ta.
Đây cũng là hầu phủ ta, mấy đời nay vẫn trường tồn bất diệt, lý do trăm trận trăm thắng. Họ là binh riêng, không thuộc bộ binh quản lý. Họ còn phải nhờ vào bạc tiền của chúng ta để nuôi dưỡng. Thảo nào. Nói vậy mới tường tỏ. Tính ra, đội binh riêng này đã là đời thứ 3 rồi. Chẳng lẽ chúng ta phải nuôi dưỡng thêm 2-3 đời người nữa? Đúng vậy. Đây. Bởi vậy, tiếp theo đây, phải do các con phụng dưỡng rồi. May mà các con thành hôn sớm. Chứ không thì, lão phu cũng sắp nuôi không nổi nữa rồi. Ta đây làm rể hiền. Không chỉ phải lo việc nuôi dạy con cái, mà còn phải nuôi một đội tư binh nữa. Đúng rồi. Ta đã biết, làm rể không dễ dàng như vậy. Lão hầu gia, biểu thiếu gia cầu kiến. Lão hầu gia, biểu thiếu gia cầu kiến. Cho hắn vào đi. Bái kiến lão hầu gia, lão phu nhân. Diên Niên, ngươi có chuyện gì sao? Quả thật có chuyện, muốn cùng lão hầu gia, lão phu nhân thương lượng. Ta đã không còn quản chuyện hầu phủ nữa. Hầu phủ đã giao phó cho hai người họ rồi. Có việc gì, ngươi cứ tìm họ mà bàn bạc. Chuyện này, chúc mừng biểu muội cùng biểu muội phu đại hôn. Hôm qua không thể đích thân chúc mừng, hôm nay xin được bù đắp. Đa tạ biểu ca. Sắp đến kỳ thi xuân rồi, cũng chúc biểu ca có thể đỗ đạt cao. Đa tạ lời vàng. Biểu ca có việc gì, hãy ngồi xuống mà nói. Đừng nhìn nữa, nàng nay đã là thê tử của Lạc gia, mẫu thân còn muốn ta cưới biểu muội. Ta cũng mong muốn lắm. Biểu muội xinh đẹp nhường ấy. Sao còn lén nhìn thế? Biểu ca, thật ra ta đối với các vị công tử rất là ngưỡng mộ. Chỉ tiếc rằng hoàn cảnh gia đình ta nghèo khó, chỉ học được chút võ nghệ. Ta thấy biểu ca thật là tài hoa hơn người. Tài hoa bộc lộ. Biểu ca, ta với văn nhân các ngươi cùng thi từ ca phú, thật là yêu mến và ngưỡng mộ. Chẳng hay biểu ca có thể vì ta sáng tác một bài thơ chăng? Tốt. Vậy ta thử xem. Anh dũng phi phàm, vẽ nam nhi, vút bay lên cành cao, phượng hoàng ngự. Tốt. Tốt. Ăn chương thật tuyệt. Chẳng hổ danh là lời bậc văn nhân, nghe thật lọt tai. Nào, biểu ca, huynh hãy nói xem. Huynh tìm đến chúng ta, có việc hệ trọng gì cần bàn bạc? Ta nhận được thư từ, song thân sắp tới kinh thành một chuyến, nhưng nơi ta đang ở, viện tử ấy thực sự quá đổi chật hẹp. Họ tới, cớ sao phải ở lại hầu phủ? Chẳng lẽ là không tìm được quán trọ sao? Đương nhiên là được. Biểu ca, sắp tới kỳ thi xuân dận, cửu phụ và cửu mẫu cùng đến ở đây, tuy là chuyện tốt, nhưng nếu ở chung với biểu ca, sợ rằng lại không tốt cho biểu ca. Nói thế nào? Ta nghe nói cửu phụ và cửu mẫu cực kỳ câu nệ lễ nghi. Khi biểu ca còn ở nhà, buổi sáng phải vấn an sớm, buổi tối còn phải thỉnh an tối, chuyện cùng chung sống. Gia quy này là nên giữ hay không nên giữ đây? Nếu giữ, thì thời gian đèn sách lại càng thêm eo hẹp. Nếu không giữ, lại hóa ra nghịch đạo hiếu. Thật là lưỡng nan thay. Vậy, ý của biểu muội phu thế nào? Hầu phủ ta, tại Nam Phong Hạng, có một tòa viện 2 lớp đang để trống. Vừa vặn có thể, biểu ca hãy đưa cửu phụ, cửu mẫu đến đó, cùng dọn vào ở. Mỗi người một viện cũng thật thanh tĩnh. Biểu ca thấy thế nào? Đây quả là cao kiến. Vậy biểu ca, về thu xếp hành lý. Được. Vậy chẳng phải ta bị đuổi ra khỏi cửa sao? Thật là suối quẩy. Nếu để biểu cửu họ vào phủ hầu, không biết sẽ gây ra bao nhiêu chuyện phiền phức. May mà ngươi tinh ranh, chỉ đền một tòa trạch, cũng coi như là có lời. Ai nói là đền? Ta là cho họ mượn ở, chứ đâu phải tặng cho họ. Không tệ.
Phấn son phải sạch sẽ mới đạt được hiệu quả như vậy. Loại phấn son này phải gọi là thượng phẩm. Thượng phẩm mà lại bán không được. Ngươi đang đùa ta sao? Chủ tiệm, hàng hóa của tiệm ta là từ đâu mà có? Là tiểu nhân đã đến Giang Nam tuyển chọn một vị nương tử. Nàng đã sáng tạo ra phương pháp ướp hoa này. Món son làm ra so với các tiệm khác sạch sẽ hơn nhiều. Tiểu nhân tận mắt chứng kiến nàng giả hoa, giả đi giả lại, ôi dùng nước cơm nếp pha giấm mà lọc lấy. Vật tốt như vậy sao lại không bán được? Đại tiểu thư, là tiểu nhân vô tài, vô sức à? Món son tốt như vậy lại chẳng bán được. Nhưng tiểu nhân cũng từng mua hàng của các tiệm khác, chỉ xét về chất lượng chẳng bằng hàng của chúng ta. Việc buôn bán, ngoài việc có thực lực, còn phải biết chào hàng. Ta vừa thấy tiệm đối diện mời hai cô nương biểu diễn cách thoa son phấn. Họ vừa xinh đẹp lại khéo ăn nói, tự nhiên sẽ thu hút không ít khách hàng. Cái lẽ hữu chạ tự nhiên hương ấy ư? Trong chốn thương trường tranh đoạt chẳng còn hợp nữa, phải đổi thay. Hoặc là nếu đã chen chân vào chốn này mà chẳng thể vượt lên, ta hãy tìm lối khác, đưa ra những món hàng mà người khác không có mới thú vị. Nàng nghĩ sao, đại tiểu thư? Người khác không có lại có thể khiến cô nương dùng được. Có gì đâu, cho ta chút thời gian. Chờ ta làm vài mẫu thử. Ngươi làm được. Nếu nói về luyện võ, nô tỳ nào dám nói gì. Xét cho cùng, võ nghệ của người, ngay cả lão hầu gia cũng khen ngợi không thôi. Nhưng mà, son phấn trang điểm đều là vật dụng của nữ nhi. Xem ra, các ngươi đều không tin ta. Đã đến lúc cho các ngươi chiêm ngưỡng kỹ thuật mới rồi. Đi thôi, mua vật liệu thôi. Thứ mỡ heo này có thể làm ra thứ gì? Thiên cơ bất khả lộ. Nàng cứ đợi mà xem. Vậy ta đành phải xem ngươi có thể dùng mỡ heo này mà biến hóa ra trò gì. Lạc ca, đây là tro thảo mộc ngươi cần. Ta đã phải dày công chuẩn bị từ lâu. Được, mau đặt xuống đó. Ngươi hãy đem mỡ heo này đi thắng cho tan chảy. Vâng. Đại tiểu thư, ngươi cứ chờ xem. Tiêu Thiên Lạc, đồ đáng ghét nhà ngươi. Ngươi dám ức hiếp ta sao? Xem ta không cắn chết ngươi thì thôi. Đại tiểu thư, ngươi vội gì? Hãy đợi ta biến ra một phép thuật. Phép thuật gì? Vậy là xong rồi sao? Còn mỡ heo thì sao? Chớ vội. Nếu trời không mưa, chờ ngày mai khô ráo rồi làm tiếp. Ngày mai ư? Ta sẽ cho nàng thấy sức mạnh từ thế giới mới. Tấn công. Làm gì mà bí ẩn thế? Nếu không phải vì hiệu quả ngươi nói, tối nay đừng hòng lên giường. Ai lại đi uy hiếp người ta như vậy? Chúng ta còn mong có cháu đích tôn nữa. Đổi điều kiện khác để uy hiếp hắn đi. Được rồi. Thiên Lạc này, ngươi hãy cho chúng ta xem, rốt cuộc là vật chi mà khiến ngươi quả quyết rằng có thể cứu vãn thiên hương các khỏi cảnh lụi tàn. Liễu Diệp, đã chuẩn bị xong chưa? Bẩm cô gia, đã sẵn sàng. Giờ đây chính là lúc chứng kiến kỳ tích. Tèn ten, xà phòng. Mùi hương cũng thật thanh tao, thoang thoảng hương thơm, sờ vào thật trơn tru. Vật này dùng thế nào đây? Liễu Diệp, thị phạm cho ta xem. Ôi chao, sạch sẽ rồi. Ôi chao, thật là kỳ diệu. Quả nhiên là giặt sạch y phục đến như vậy. Lẽ ra, chuẩn bị còn chưa đủ. Khuôn mẫu chỉ có hình vuông. Sau này còn có thể làm ra các hình dạng khác, sắc màu cũng có thể khác nhau. Ta chẳng phải có hương liệu sao? Muốn làm thêm chút kỳ công ư? Có thể cho thêm chút hương liệu vào. Chẳng những đẹp mắt, còn thơm ngát, lại hữu dụng. Trời ơi! Cái này, thứ này mà cũng bán được tiền sao? Đương nhiên, hơn nữa còn khan hiếm, không đủ cung ứng. Tốt. À phải rồi, cô gia, thứ này sao lại gọi là xà phòng vậy?
Cho nhiều mỡ lợn thế kia, chẳng phải là béo còn gì. Chúng ta điều chỉnh lại lượng kiềm, thêm chút hương liệu vào. Thứ này sẽ gọi là xà thơm. Không phải để giặt quần áo, mà là để tắm, rửa tay. Tốt, tuyệt quá. Một vật hai công dụng. Chẳng trách ngươi lại quả quyết đến vậy. Vật này có thể sánh với tất cả cửa hàng của hầu phủ ta. Đúng vậy. Không sai, vật này trong Đại Sở Triều chưa từng có ai làm qua. Thiên Hương Cát là nơi đầu tiên. Ta từng nói rồi, Thiên Hương Cát còn thiếu chính là quảng bá và tuyên truyền. Vật phẩm như của chúng ta phải chú trọng tinh xảo. Khách nhân của Thiên Hương Cát đều là nữ quyến. Chúng ta hãy hướng tới sự tinh mỹ. Chúng ta trước tiên là một lô mẫu. Sản lượng không cần quá nhiều. Đóng gói tinh xảo rồi, tặng cho người ta dùng. Tại Đại Sở này, chẳng mấy nhà môn hộ cao quý lại không muốn kết giao với hầu gia. Đúng thế. Thứ lão phu tặng, ai dám không nhận. Phải vậy, thuế buôn bán của ta sao mà cao thế này? Quốc khố thu chi hoàn toàn dựa vào thuế buôn và thuế đất sao? May thay, chẳng còn thuế nhân đinh. Thôi đừng nhắc nữa. Ngân khố quốc gia bây giờ chẳng khác nào giấy vụn. Hoàng đế hiện tại cứ cách dăm ba bữa lại đi xin xỏ, xin xong lại ban phát cho kẻ dưới. Nhưng mà ngày nào quản xủy bọn hạ nhân, tham ô nhận hối lộ. Than ôi, lão già kia, cẩn thận kẻo vách có tai. Chớ nên cho rằng hoàng thượng không muốn tịch thu binh mã của chúng ta. Nay chỉ là gì? Phu thê khải diên, sống chết chưa rõ, ngày ấy chưa tiện khai hạ Tống Giang mà thôi. Một triều một thần, lẽ thường là vậy. Nghĩ lại thuở trước, tiên đế lúc lâm chung vẫn còn nghĩ tới việc che chở cho gia tộc ta. Lão phu vẫn luôn ghi nhớ ân đức của ngài. Nhưng nay vị hoàng đế này lại luôn nhăm nhe ra tay với phủ hầu chúng ta. Xem ra ngôi vị này cần phải đổi chủ rồi. Vì vậy, phủ Tuyên Vũ hầu nay tuy bề ngoài yên ổn, thực chất đã sớm lâm vào vùng nguy hiểm. Nhất là khi cha mẹ Trúc Cửu Nhi mất tích, khiến cho phủ Tuyên Vũ hầu bề ngoài nắm giữ binh quyền, nay cũng không còn, chỉ còn lại binh sĩ riêng. Nếu suy nghĩ sâu hơn một chút, thương hiệu của hầu phủ vốn làm ăn không thuận lợi, liệu có phải cũng có kẻ cố tình chèn ép, gián tiếp làm suy yếu binh sĩ riêng? Bất luận thế nào, trước hết phải chấn hưng thương hiệu. Chỉ dựa vào đãi ngộ của hầu vị khó lòng duy trì. Cháu rể sẽ làm thêm một ít xà phòng thơm cùng với xà phòng cùng nhau quảng bá. Mong ông nội chớ có chối từ. Thằng ranh con này, ta giao phó mọi việc trong hầu phủ cho hai đứa bay, vốn là để được an nhàn hưởng phúc. Ai dè đâu, vừa mới thành thân đã muốn bắt ta làm phu phen khổ sai rồi sao? Thời cuộc đặc thù, ắt phải có đãi ngộ đặc thù. Chẳng lẽ hầu gia muốn hầu phủ phải lụi bại trong tay người sao? Ngươi thôi vậy, cứ cho ngươi nói đôi lời. Vậy thì thằng nhóc kia, vậy chúng ta sẽ khôi phục lại thương hiệu của hầu phủ. Tốt. Phu quân, hay tối nay chàng dùng cái này để rửa khu vé đi. Thơm tho lắm, mùi dễ chịu lắm. Đại trượng phu, thơm tho như vậy thì ra thể thống gì? Lâm Thông đâu? Lạc ca, ngài gọi ta. Mang đi tẩy rửa, làm mẫu cho ta xem. Lạc ca, hay là đổi người khác đi. Đường Đường là đấng nam nhi, tắm xong lại thơm nức thế này, chẳng khác nào nữ nhi. Sau này còn mặt mũi nào gặp người ta nữa. Ngươi chính là người đầu tiên của Đại Sở dùng xà phòng để tắm rửa. Ta là người tiên phong. Ta đi ngay đây. Thủ đoạn cao minh, đẩy họa về phương Đông sao? Ai hơn ai đâu. Lâm Thông thật là ngốc. Cô gia bán hắn đi, hắn còn giúp đếm tiền. Chưa đủ, ước chừng còn phải giúp cô gia làm tròn số nữa kìa. Ôi chao. Lạc ca, không tệ. Hương liệu tự nhiên, mùi hương không quá nồng, căng chăng, chẳng chút căng cứng. Sờ vào xem, mịn màng tựa hồ như da thịt khuê nữ vậy. Lạc ca, huynh xem kìa, ả đàn bà kia lại làm khó đệ, huynh phải làm chủ cho đệ. Các ngươi thấy hương thơm này thế nào?
có phần nhạt nhẽo, song đại sở ta vốn chuộng dùng hương liệu, hoặc đeo túi thơm bên mình để ướp hương, chẳng lấy tắm gội để tăng thêm hương. Việc này cũng chẳng hại gì. Đồ đạc đã có, bao bì cũng tươm tất. Giờ thì chỉ còn phiền ông bà nhờ vả, nhờ mối quan hệ của các cụ, chuyển những món đồ này đi giao tận nơi. E rằng không ổn. Mọi động tĩnh trong phủ giờ đây đều bị người ta dòm ngó. Nếu phô trương tặng vật, sẽ bị người đời lầm tưởng là cố ý lôi kéo triều thần. Điều này cũng như Thiên Hương Các trước kia, có vật tốt mà không bán được. Điều này ta đã nghĩ kỹ rồi. Đây là gì? Là tờ quảng cáo xà phòng và hương liệu. Chờ một chút, hãy dặn dò gia nhân trong phủ, cả gia đình nữa, hãy phát những tờ quảng cáo này cho bá tánh trong kinh thành. Liên phát 3 ngày. Ta muốn cho khắp kinh thành này đều hay, Thiên Hương Các sẽ có một vật phẩm mà các tiệm khác không hề có. Chàng viết những gì thế này? 3 ngày sau, Thiên Hương Các sẽ bày bán vật phẩm bí ẩn. Giá cả phải chăng? Nữ nhân dùng vào có thể câu hồn nhiếp phách, tăng thêm mị lực, khiến vạn ngàn chúng sinh mê đắm. Nam nhân dùng vào có thể khiến vạn ngàn thiếu nữ ngoái đầu. Nghe đồn rằng kẻ ở rễ phủ Tuyên Vũ Hầu kia chính là nhờ dùng vật này mới khiến đại tiểu thư đem lòng cảm mến. Thế nào? Lời quảng cáo này của ta há chẳng phải rất mực tân kỳ sao? Lạc ca, thực sự có thể khiến vạn ngàn thiếu nữ phải ngoái nhìn. Hiệu quả thực sự tốt đến thế sao? Làm sao có thể chứ? Chàng đây là đang dối trá bịp bợm. Lời ấy là ý gì? Ta nào có chiêu trò lừa gạt. Trên đó đã ghi rõ ràng lắm rồi. Mọi việc đều tùy thuộc vào điều kiện bản thân mà định đoạt. Sao ta không thấy nhỉ? Nàng xem đây này. Ở góc dưới bên trái tờ quảng cáo. Chàng đây là muốn trục lợi bất chính. Vậy nàng nói xem, ta có ghi hay không? Quảng cáo ấy mà, quan trọng là phải có chiêu trò. Chỉ cần chiêu trò đủ hấp dẫn, làm người ta chú ý, thu hút khách hàng. Chẳng lẽ các người có phương kế nào hay hơn chăng? Chẳng có, thế chẳng phải được rồi sao? Nếu chư vị không có phương kế, vậy thì hãy dùng kế của ta mà làm. Vật phẩm thần bí mới ra mắt tại Thiên Hương Các chúng ta sẽ được bày bán sau 3 ngày nữa. Giá cả phải chăng? Ai ai cũng có thể dùng. Chư vị quan khách, xin mời. Đây chính là vật phẩm thần bí mới ra mắt tại Thiên Hương Các chúng ta. Kính mời hai vị. Vật phẩm bí ẩn mới ra mắt. Giá cả phải chăng? Ai ai cũng có thể dùng. Sẽ được bày bán sau 3 ngày nữa. Lão Vương, trên đây viết gì vậy? Để ta xem nào. Nói rằng Thiên Hương Các sau 3 ngày nữa sẽ bán một vật phẩm bí ẩn. Nữ tử dùng vào sẽ tăng thêm mị lực, quyến rũ lòng người. Nam tử dùng vào sẽ khiến vạn ngàn thiếu nữ ngoái nhìn. Những bách tính tầm thường như chúng ta cũng có cơ hội được dùng. Gì cơ? Trên đời này làm sao có thể có thứ như vậy? Chẳng phải là lừa người sao? Chẳng phải đã giết đây rồi sao? Rễ quý của phủ Tuyên Vũ Hầu chính là nhờ dùng vật này mới khiến tiểu thư Khuê Các siêu lòng đó. Thật ư? Vậy ta quả thực không hay biết. 3 ngày sau đi xem sẽ rõ. Vậy ta nhất định phải đi xem mới được. Lão Lưu, ngài có hay tin chuyện ở Thiên Hương Các chưa? Ý ngài là chuyện này. Việc này ta nào mà chẳng hay. Phải chính là chuyện đó. Ngài nói xem, những lời chép trên đây có thật chăng? Việc này làm sao có thể sai được? Lão hầu gia vốn là người nhân từ, làm sao có thể sai được? Phải đó, Tuyên Vũ hầu phủ cũng đâu thể lừa người. Vậy chẳng phải là nói rằng vị Tiêu công tử cùng đại tiểu thư, chuyện này cũng là thật. Ta vẫn cứ suy ngẫm. Ta với Tiêu công tử cũng chẳng kém là bao. 2 ngày trước, ta từng gặp Tiêu công tử trên phố. Thật khác hẳn khi còn làm thị vệ, phải chăng? Đến ta cũng không khỏi nhìn thêm đôi lần. Lúc ấy chẳng rõ lý do. Giờ thì đã tỏ tường. Chắc hẳn là do dùng thứ này. Tiêu công tử dùng thứ này mà được đại tiểu thư để ý. Ta cũng có thể mà. Đi thôi, 2 ngày sau nhất định phải đến Thiên Hương Các. Với cái bộ dạng thảm hại của ngươi, còn dám so bì với ta và Tiêu công tử sao? Ngươi còn kém xa lắm. Ta chẳng cầu gì cao sang, chỉ cần dùng vật này có thể cưới được vợ là đủ rồi. Cút đi.
Đại tiểu thư, sao lại đông người đến vậy? Thiên Hương Các từ khi khai trương đến nay chưa từng thấy đông đúc như thế này. Bình tĩnh, đây mới chỉ là khởi đầu thôi. Vật bí ẩn kia rốt cuộc là chi? Mau nói cho chúng ta hay. Chúng ta đều đã nôn nóng lắm rồi. Phải, mau nói đi mà. Được, đã mọi người đều nôn nóng không thôi. Vậy ta đây không bán khoe nữa, sắp sửa công bố. Hai vật này chính là chúng ta, Thiên Hương Các cho ra mắt sản phẩm mới. Xà phòng, hương xà phòng. Tiêu công tử, hai thứ này, ngươi chắc chắn có. Danh tiếng truyền đi xa đến vậy sao? Vậy thì hãy để ta cho các ngươi thấy. Đầu tiên là xà phòng. Ôi chao! Rửa sạch đến vậy sao? Ngay cả xà cây cũng không có hiệu quả này. Thứ này chính là xà phòng, một khối dùng được rất lâu, rẻ mà lại hữu dụng, đảm bảo ai ai cũng mua nổi. Còn thứ này chỉ là vai phụ của ngày hôm nay, còn vai chính thực sự là xà phòng. S phòng, S phòng. Vật này quả thực thần kỳ như lời Tiêu công tử nói sao? Thần kỳ hay không, tại hạ không dám tự phụ. Chi bằng chư vị hãy thử xem. Tại hạ xin chọn hai vị lên đây. Tại hạ xin chọn hai vị lên đây. Ai nguyện ý? Ta. Ngươi nữa. Chưởng quầy. Mỗi người một bánh. Chà sát kỹ. Đem nước trong rửa sạch. Được rồi. Đây là thứ gì vậy? Ngươi mau nói đi. Thứ xà này sau khi dùng, thật trơn tru, lại còn thơm ngát. Hai vị, chẳng bằng xuống dưới cho mọi người xem. Huynh đệ, ngươi sao mà thơm thế? Cút ngay. Ngươi cút đi. Ngươi thơm quá. Đây chính là xà phòng. Không chỉ dùng để rửa tay, mà còn có thể dùng để tắm gội. Chư vị thử nghĩ xem. Rửa tay đã tốt đến vậy. Vậy nếu dùng để rửa khu vé, hiệu quả há chẳng phải càng tuyệt hảo sao? Anh xà phòng không chỉ có thể tẩy sạch mọi ô uế trên thân thể, mà còn giúp làn da được dưỡng nhan bảo dưỡng. Nữ tử sau khi dùng xong, tựa sen vừa nở. Phu quân của cô nương há chẳng càng thêm yêu thương ư? Sau khi tắm gội, ngươi bước ra phố, hương thơm ngát tỏa. Các nữ tử trông thấy ngươi, há chẳng càng thêm chú ý, muốn bắt chuyện ư? Ta nào hay biết lại có công dụng dưỡng nhan. Khi ra ngoài, thân phận đều do tự mình tạo nên. Xin hỏi Tiêu công tử, xà phòng này giá bao nhiêu? Ai? Hỏi hay lắm. Thứ hương liệu các vị vừa dùng là loại thường, giá bán là 50 tiền. Còn có loại tốt hơn là loại chúng ta dùng dược liệu quý hiếm chế tác thành. Hiệu quả còn vượt trội hơn. Giá bán 30 quan. 30 quan ư? Đắt vậy sao? Thật là quá đắt đỏ. Thưa quý vị, đắt có cái lý của đắt. Làn da nữ nhi đáng lẽ phải được nâng niu gìn giữ. Nếu phu quân của quý vị yêu thương thì ắt hẳn sẽ mua cho quý vị một thỏi xà phòng quý giá, để quý vị mãi mãi thanh xuân. Chư vị, nữ nhân vốn đã khổ vì tề gia nội trợ, ai nấy đều chẳng muốn nhìn dung nhan của mình ngày một tàn phai, mà quý vị chỉ cần mua một thỏi xà phòng tinh xảo sẽ giải quyết mọi ưu phiền. Và lúc này đây, thời khắc thử thách tình cảm phu thê giữa quý vị và phu quân đã đến. Nếu phu quân của quý vị yêu thương, ắt hẳn nên mua tặng nàng một bánh xà phòng. Còn nếu chưa có lương duyên, lại càng nên tự thưởng cho mình một bánh, để làn da luôn được tươi nhuận. Chư vị, hãy cùng ta hô vang. Tết này chẳng nhận quà, chỉ nhận xà phòng vàng. Tết này chẳng nhận quà, chỉ nhận xà phòng vàng. Thanh xuân vô giá, xà phòng hơn cả ái tình. Thanh xuân nào có giá, xà phòng trọng hơn ái tình. Nếu người muốn yêu thiếp, chớ nên nói lời nào. Mua cho thiếp một khối xà phòng, chớ nên suy nghĩ nhiều. Nếu người muốn yêu thiếp, chớ nên nói lời nào. Tặng thiếp một khối xà phòng, chớ nên suy nghĩ nhiều.
Nàng định làm gì? Thiếp thấy thật hổ thẹn. Hổ thẹn thì cùng nhau hổ thẹn. Từ hôm nay, chúng ta, Thiên Hương Các, sẽ chính thức bày bán xà phòng thơm và xà phòng thường. Mỗi ngày chỉ 500 bánh. Ai đến trước được trước. Sao chỉ có 500 bánh thôi? Chúng ta đông người thế này, không đủ chia. Đúng vậy đó. Tiêu công tử, ta chỉ muốn hỏi một câu. Ngươi thật sự vì dùng xà phòng thơm mà khiến đại tiểu thư phải lòng ngươi sao? Hỏi nàng đó. Đây cũng là điều ta muốn hỏi ngươi. Đúng. Mua. Mua. Nhất định phải mua. Ta với Tiêu công tử tài sức ngang nhau. Nếu Tiêu công tử có thể được đại tiểu thư để mắt tới, lại còn bao nhiêu tiểu thư khuê các của các hầu phủ, vương phủ, chắc hẳn cũng sẽ có người để ý đến ta. Đây nào phải là mua xà phòng đâu. Đây quả thực là đầu tư cho nửa đời sau vậy. Xin hãy để ta mua trước. Mua xong ta sẽ về nhà tắm rửa khu vé. Cứ ngồi xổm trước cửa Định Quốc công phủ, chẳng đi nữa. Chưởng quầy, việc sau này xin nhờ cậy cả vào ông. Cô gia, đại tiểu thư, cứ giao cho lão. Xin hãy an tâm. Chẳng ổn rồi. Bấy lâu nay ta ngấm ngầm chèn ép cửa hiệu của hầu phủ. Nếu để cửa hiệu này cải tử hoàng sinh, nghe rõ chưa? Mau chóng bẩm báo việc này lên trên, đi. Cuối cùng cũng xong xuôi. Để ta nghỉ ngơi một lát, hay là tựa vào người ta mà nghỉ ngơi một chút. Chàng chớ có lại gần, cần chi phải thế. Xem này, ít cắn nàng để lại trên người ta đây này. Cũng may ta còn chút nghị lực. Xem ta có bóp chết ngươi không. Chuyện gì thế? Lạc ca, đại tiểu thư, có kẻ lấy thân mình chặn đường. Đã xảy ra chuyện gì, Lạc ca? Kẻ này đột ngột lao ra, chẳng nói chẳng rằng, liền chui xuống gầm xe ngựa. Nếu ta chẳng kịp kéo lại, hắn đã sớm tan xương nát thịt dưới bánh xe rồi. Dừng tay. Tham kiến thánh ý công chúa. Tham kiến công chúa điện hạ. Thánh ý công chúa, hoàng thất đại sở trọng nam khinh nữ. Đến nay chỉ còn duy nhất một vị công chúa được hoàng thượng hết mực sủng ái. Người đó chính là thánh ý công chúa. Xin điện hạ thứ tội. Phu quân thiếp không nhận ra điện hạ, nên mới mạo phạm đến người. Tiểu nhân xin tham kiến điện hạ. Xin điện hạ thứ tội. Cửu Nhi, đây là phu quân của ngươi sao? Cái giọng điệu này hình như rất khinh ghét ta, khi ta là phu quân của Trúc Cửu Nhi. Điện hạ tha mạng. Ngươi không thể vì là công chúa mà làm càng, giết người vô tội. Ngươi là nô lệ do bổn công chúa mua về, đã ký tử khế với phủ công chúa. Bổn công chúa chỉ là phụng pháp giết nô lệ bỏ trốn. Thì ra là nô lệ bỏ trốn. Phu quân thiếp đây lỡ lầm, suýt nữa làm trễ việc chính của điện hạ. Người đã ở đây, xin giao lại cho điện hạ xử lý. Huynh đệ, đừng giãy giụa nữa. Phu quân của cô nương đây, thân thủ cũng không tệ. Đa tạ điện hạ quá khen. Người đã giao cho điện hạ. Thần nữ cùng mọi người còn có việc gấp phải làm, xin không làm chậm trễ việc điện hạ truy bắt phạm nhân. Xin cáo từ. Điện hạ tha mạng. Chúng ta thật là xui xẻo quá đổi. Trên đường có bao nhiêu xe ngựa, lại cố tình chọn trúng chúng ta, suýt nữa khiến chúng ta đắc tội công chúa. Kẻ này quả là tinh ranh. Chỉ có xe ngựa của hầu phủ ta mới có gia huy. Hắn đã liệu trước cả rồi. Trước tiên cứ lên xe ngựa đã. Điện hạ, xin người hãy tha cho ta một mạng. Người nhà họ Chu chúng ta đã khi nào mềm lòng đâu. Ngươi cứ việc chạy trốn, dù có trốn bao nhiêu lần cũng khó thoát khỏi lòng bàn tay của bổn công chúa. Hôm nay ngươi cũng đã khôn ngoan hơn đôi chút rồi đấy.
Ngươi còn dám nằm dưới xe ngựa của Tuyên Vũ hầu phủ? Sao? Mong bọn họ có thể cứu ngươi ư? Nô, chẳng hay đã đắc tội gì với công chúa? Nếu công chúa đã từ tay nha hoàn mua nô về, cớ sao lại ngược đãi nô như vậy? Người khác trong phủ cũng chưa từng bị ngược đãi đến thế. Vậy ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Đợi ngươi nghĩ thông rồi bẩm báo bổn công chúa sẽ cho ngươi hay gì sao? Hôm nay gặp được đại tiểu thư nhà họ Chúc, trong lòng ngươi chẳng có chút hổ thẹn nào ư? Ngươi trong lòng chẳng chút hổ thẹn sao? Nô tài không hiểu. Công chúa đang nói đến kẻ nào? Vả lại, nô tài và nữ tử kia vốn chưa từng gặp mặt, sao lại có chuyện hổ thẹn? Công chúa, người bị điên rồi chăng? Phụ thân của đích trưởng nữ nhà họ Chúc vốn là hầu gia của đại sở, từng là đại tướng quân khai quốc. Ngài đã mất tích nơi sa trường. Phu nhân cùng phụ thân nàng đều cùng mất dấu nơi chiến địa. Này, chỉ còn lại đích trưởng nữ nhà họ Chúc mà thôi, duy nhất một mầm mống. Người nói xem, đáng tiếc hay không đáng tiếc? Với nô có liên quan gì? Công chúa, nô cầu xin được chết sớm. Muốn chết sao? Không dễ dàng như vậy đâu. Một ngày không chịu nói thật, ngươi sẽ không chết được. Khó khăn lắm mới trốn thoát đến đại sở, ai ngờ lại rơi vào tay người nữ nhân này. Nàng ta làm sao phát hiện thân phận của ta? Không được, phải tìm cách thoát thân thôi. Nữ nhân thô bạo này ra tay chẳng hề nương nhẹ, càng ở lâu càng nguy hiểm. Ta phải trốn đi, đợi khi ta khôi phục thân phận, nhất định sẽ lột da rút gân con ả này. Sao vậy? Từ khi từ Thiên Hương Các trở về, nàng cứ thất thần mãi. Không có gì, chỉ là quá mệt mỏi thôi. Mệt thì hãy nghỉ ngơi sớm đi. Đêm nay chàng không được. Như vậy, ta đây e rằng sẽ khó mà yên giấc. Nàng, chẳng phải chàng muốn mau chóng kết thúc và sớm được an giấc sao? Từ khi từ Thiên Hương Các trở về, đã chẳng còn yên, giờ lại lén lút, lẻn ra ngoài. Chúc Cửu Nhi, sao mà chậm chạp thế? Bị tiểu thị vệ của nàng làm cho mệt mỏi lâu rồi sao? Người nam tử 3 ngày kia, thân phận là gì mà khiến nàng bất chấp tất cả, thúc ngựa đuổi theo? Chúc Cửu Nhi này nói chuyện khí lực dồi dào. Đúng là khí chất của bậc nữ cường nhân, yếu đuối chỗ nào? Cái này, chẳng khác nào ảnh người bán với ảnh người mua, ta cảm thấy mình bị lừa dối. Phu quân hộ vệ của nàng, có biết bộ mặt thật của nàng không? Ngày ngày uống thuốc, diễn kịch quả thật rất giống. Chỉ là, nàng đã lừa gạt bao người, bao năm tháng, thêm hắn một người cũng chẳng đáng kể. Tốt lắm, Chúc Cửu Nhi. Chẳng lẽ cả hầu phủ đều đang diễn tuồng? Chỉ mình ta là người bị che mắt? Không phải vậy, còn có tên ngốc Lâm Thông kia nữa. Ban ngày giả vờ đã đành, ban đêm trên giường cũng phải giả vờ. 3 khắc đã kêu mệt, kêu đủ rồi, làm ta mỗi lần chỉ có thể dùng 3 phần sức. Thật vậy, một tên nô lệ mua về, khắp đại sở đều không tra ra được lai lịch. Nhưng trên lưng hắn có một vết sẹo. Nếu dùng tay sờ, có thể sờ thấy một chỗ lồi lên. Hình dạng này tựa như đầu hổ. Hắc Hổ Quân. Hắc Hổ Quân. Hắc Hổ Quân là đội quân duy nhất có thể đối chọi với đại sở. Tương truyền, từ vị tướng lĩnh đầu cho đến quân trinh sát đều có một dấu ấn đầu hổ ở thắt lưng, hình như một khối u thịt, lồi hẳn ra ngoài, có thể dùng để xác nhận thân phận.
Quả nhiên là tương tự. Bản cung đã mua hắn về, vốn định đợi hắn tự thú. Chẳng ngờ lại là kẻ cứng đầu. Bá phụ và bá mẫu, nghe nói chính là bị Hắc Hổ quân phục kích. Nếu không phải vậy, bổn cung đã sớm giết hắn rồi. Lưu Lạc đến đại sở làm nô lệ. Ngươi nghi ngờ chuyện của cha mẹ ta. Hắn biết rõ nguyên do trong đó. Ta quả thực nghĩ như vậy. Chỉ là khổ nổi không có chứng cứ. Nhưng Cửu Nhi, nàng hãy yên tâm. Ta nhất định sẽ cậy miệng hắn ra. Phỏng hắn không phải. Nếu hắn thật là người của Hắc Hổ quân, ta nhất định khiến hắn sống không được, chết không yên. Sau này ngày ngày đều là trốn địa ngục trần gian. Ôi trời đất ơi! Chẳng trách người ta nói phụ nữ dưới núi là hổ dữ. Phụ nữ có quyền thế còn khó đối phó hơn. Lời ấy quả không sai. Nghe nói nhị hoàng tử gần đây bên cạnh có nuôi một người phụ nữ, là Hoa Khôi của Nghênh Xuân Lâu. Thì ra là nàng. Nàng không phải là tam hoàng tử nuôi dưỡng ở bên ngoài sao? Hoa Khôi ư? Chẳng qua là phục vụ ít người hơn mà thôi. Nàng ta đã khiến tam hoàng tử bị phụ hoàng quở trách. Với tính tình của tam hoàng tử, liệu có dễ dàng buông tha cho nàng ta? Chỉ là hiện tại, sao nàng ta lại ở bên nhị hoàng tử? Tự nhiên là giống chúng ta. Vì sinh tồn, phụ hoàng của ngươi hiện giờ vẫn chưa hay biết sự tình này. Nếu phụ hoàng của ngươi biết, ngài ấy sẽ làm gì? Chỉ là sự việc này không nên làm cho quá đột ngột, kẻo khiến bọn chúng sinh lòng nghi kỵ. Việc này cứ giao cho ta xử lý. Đang lúc trong lòng có cơn giận chưa chỗ trút, ta đây chỉ thích nhìn cảnh chó cắn chó mà thôi. Ngươi vẫn nên cẩn trọng thì hơn. Nếu để đám hoàng tử kia sinh lòng nghi hoặc, e là kết cục của ngươi sẽ vô cùng thê thảm trong mắt bọn họ. Ta chẳng qua chỉ là một công chúa, được phụ hoàng nuông chiều đến mức kiêu căng, ngang ngược. Còn ngươi thì sao? Nay đã đại hôn, tâm sự vơi bớt, cũng đỡ bị đám hổ lang kia dòm ngó. Nhưng bọn chúng cũng chỉ là tầm thường mà dám nhòm ngó đến nàng. Một đám phế vật. Nếu mất đi thân phận hoàng tử, cho đi đầy 10 người chết chín, một người còn lại chết dọc đường. Còn rể hiền của nàng, tài năng ra sao? Có dũng, có mưu, ý tưởng kỳ lạ lại nhiều. Thật sự là không giống người lớn lên ở xóm nghèo. Ta thấy có chút kỳ lạ. Ngươi còn dám trách ta sao? Thật đúng là chẳng phải người một nhà, không vào chung một cửa. Ta che giấu việc thân xác này đã đổi chủ, vì đại tiểu thư này cũng đang che giấu bản ngã thật sự. Ngươi đang giả vờ không biết hay thực sự chẳng hay biết gì? Chẳng phải ngươi muốn tước phụ Lưu Tử sao? Ý ta là bản lĩnh của hắn thế nào? Ngươi là công chúa khuê các chưa xuất giá, sao lại chẳng biết giữ ý tứ? Lời này mà cũng là thứ ngươi hỏi được sao? Chẳng lẽ lại nói là bị chó gặm hay sao? Quả nhiên tìm được một đấng phu quân thân cường lực tráng, thật là tốt. Thảo nào ngươi lại chọn hắn? Giờ đây ta thật lòng mong đợi đến khi vị phu quân hộ vệ của ngươi hay tin ngươi hạ dược chàng sẽ lộ ra vẻ mặt thế nào khi biết rõ chân tướng. Cái gì? Kẻ hạ dược ta lại chính là Trúc Cửu Nhi. Vốn dĩ ta cứ ngỡ ta trúng phải mê dược nên mới bất đắc dĩ làm chuyện cầm thú. Hóa ra là đại tiểu thư chủ động hạ dược, lừa dối ta làm kẻ cầm thú. Điều ta căm ghét nhất chính là bị lừa dối, lại còn là bị che mắt mà lừa dối. Thế này thì ta là gì đây? Một quân cờ hay là một gã hề? Chàng thân thủ bất phàm, lại tôn sùng lối hành sự quyết đoán, không dung thứ kẻ vô dụng. Là như vậy, quả thật ta đã nhặt được báu vật. Còn về sức khỏe, ta vẫn phải tiếp tục giả bệnh. Chàng ta cứ mỗi đêm hùng hục như một con trâu vậy, chân ta không đi nổi mất. Xem ra ngươi đã thực sự đem lòng yêu chàng rồi. Sợ chàng biết chân tướng sẽ bỏ ngươi mà đi. Trước khi kế hoạch của chúng ta thành công, ngươi không cần phải lo lắng. Nếu thất bại, chúng ta đều chết. Càng không cần lo. Thành sự rồi, nếu người ấy nhất quyết mời ngươi về, khi ấy, ngươi cũng đã tự do, thì hãy đi theo người ấy vậy. Mong là vậy. Chỉ là kế hoạch của chúng ta phải tiến hành sớm hơn. Bởi vì các phòng của Thiên Hương Các, các ngươi động tĩnh quá lớn, đàn áp thương điếm nhà ngươi thật sự có thể kìm hãm tư binh. Nhưng hiện tại thì không được. Một khi thời gian kéo dài, vừa có tiền, vừa có tư binh thì Tuyên Vũ hầu phủ chẳng bao lâu nữa sẽ khôi phục thời cực thịnh. E là có kẻ đã đứng ngồi không yên rồi. Ngươi định bắt đầu ra tay với đám hoàng tử đó sao? Ngươi biết rõ mà, mối thù của mẫu phi ta nhất định phải báo.
Xem ra bí mật của Tuyên Vũ hầu phủ còn nhiều hơn ta tưởng. Tư binh, hoàng tử, cả công chúa nữa. Ta đâu phải là các ngươi, chỉ là con rối trong tay. Tuyên Vũ hầu phủ ắt sẽ phò tá ngươi. Ta đã rõ.